Đã là sinh viên mới ra trường thì ai mà chẳng có đôi lần tự hỏi không biết mình nên làm gì tiếp theo. Nữ chính của chúng ta cũng không ngoại lệ. Năm nay cô cũng đã trải qua 23 nồi bánh chưng rồi. Sau khi tốt nghiệp đại học cô đã chọn làm đứa con xa xứ tới Thượng Hải công tác. Đúng là thành phố có nhiều cơ hội. Thượng Hải đã đem tới cho Diệp Tuyền một anh chàng người yêu trong mơ và một công việc như ý. Đúng là tuổi trẻ tài cao, Diệp Tuyền năm nay đã 23 mùa bánh chưng. Một thân một mình từ Tứ Xuyên đến Thượng Hải lập nghiệp. Từ rất lâu rồi đây chính là ước mơ, là hoài bão của Diệp Tuyền. Cuối cùng sau bao nhiêu vất vả cô cũng đã có mặt ở đây. Thượng Hải là nơi mà bao nhiêu người ao ước được sống và làm việc. Nơi đầu tiên cô gái tới xin việc chính là 88 Ngải Đức. Dù sao cũng là lần đầu làm chuyện ấy nên Diệp Tuyền có chút lạ lẫm và hoang mang. Diệp Tuyền lấy hết can đảm bước vào trong nhưng chẳng ai thèm quan tâm đến cô. Có người còn vô duyên cướp lấy chiếc bánh bao trên tay của Diệp Tuyền. Thì anh ta nhầm rằng cô tới đây để giao đồ ăn sáng. Diệp Tuyền nhanh chóng giải thích rằng mình tới đây là để ứng tuyển chứ không phải shipper. Từ Quốc Nhân là ông chủ của 88 Ngải Đức. Thái độ của ông chủ khiến tấm chiếu mới Diệp Tuyền vô cùng hốt hoảng. Diệp Tuyền còn chưa kịp ngồi xuống, ông chủ đã đọc xong công việc của cô. Sơ yếu lý lịch của Diệp Tuyền cũng khá ấn tượng. Cô tốt nghiệp tại một trường đại học danh giá và đã thực tập tại nhiều công ty lớn, nhưng công ty này chỉ là một doanh nghiệp nhỏ, đãi ngộ thấp, bù lại nó không có nhiều áp lực trong công việc. Nếu như Diệp Tuyền đi làm sẽ nhận được mức lương 4.000 trong 6 tháng đầu. Từ Quốc Nhân bắt đầu nói về những gì mà Diệp Tuyền sẽ nhận được sau khi lên chính thức. Nhận thấy đây là một trải nghiệm khá thú vị, Diệp Tuyền đã nhận lời mà không nghĩ ngợi gì nhiều. Kể từ ngày hôm đó, Diệp Tuyền đã trở thành nhân viên chính thức của công ty Từ Quốc Nhân. Nhưng Thượng Hải nổi tiếng với cuộc sống đắt đỏ. May mà cô gái của chúng ta vẫn còn tiền tiết kiệm. Dù đã đi tìm cả ngày trời nhưng vẫn chưa tìm được một căn hộ ưng ý. Người môi giới mất kiên nhẫn xin cô 500 tiền phí xem nhà. Diệp Tuyền vốn dĩ thông minh đã nảy ra một ý tưởng tìm cách chạy trốn. Ai mà ngờ rằng khu vực này chỉ có một lối ra và cánh cổng đó cũng đã bị khóa. Diệp Tuyền liều mạng trèo qua tường nhưng đã bị mắc kẹt. May mà có Lý Trạch Nam đi qua đã giải vây cho cô. Nhìn thấy túi xách của Diệp Tuyền nằm dưới đất, tưởng rằng cô qua đây để lấy túi xách nên anh đã ném nó qua hàng rào. Diệp Tuyền hốt hoảng nói rằng mình muốn xuống dưới. Lý Trạch Nam tâm thì tốt nhưng hành động không được chu đáo đã suýt làm ngã Diệp Tuyền. Chẳng giúp được cái quần đùi gì mà còn ngạo nghễ nói rằng không cần trả ơn. Lý Trạch Nam sau đó quay người rời đi. Diệp Tuyền thì cũng bị người môi giới đuổi theo đòi tiền phí xem nhà. Đúng là cắt cổ mà phí xem nhà đã tăng lên 1.000 tệ. Diệp Tuyền sau bao nhiêu vất vả đã tìm được một căn hộ với mức thuê 8.000. Cô cố gắng lắm cũng đàm phán xuống còn 4.000. Oan ra ngõ hẹp thế nào mà Lý Trạch Nam lại là chủ của căn nhà này. Bởi vì hôm nay Thiên Vũ đưa cô đi xem nhà nên Diệp Tuyền không biết chuyện đó. Dù không hài lòng với mức giá nhưng bởi vì đối phương hứa sẽ không nấu ăn và không dẫn bạn về nên Thiên Vũ đã đồng ý. Thế là vấn đề nhà ở đã xong, Diệp Tuyền đã có tâm trạng đi làm. Ngày đầu tiên Diệp Tuyền được đưa đi chụp ảnh thẻ khiến cô rất hào hứng, nhưng chẳng hiểu sao Vũ Thừa lại nói rằng công ty này sắp phá sản rồi. Hà Vũ Thừa cho Diệp Tuyền xem mặt nhân viên trong công ty. Quách Thiên Lỗi nổi tiếng là một kế toán tiết kiệm, Hân Hạ giám đốc thiết kế với tính khí nóng như kem, Nghiêm Lena cô gái xinh đẹp cũng là nhân viên tiếp thị của công ty. Mọi người ai nấy đều xinh đẹp thú vị dưới ống kính của anh. Từ Quốc Nhân trong cuộc họp thông báo với nhân viên rằng công ty sắp có dự án mới. Dự án lần này yêu cầu mọi người hết sức nghiêm túc vì đối tác rất khó tính. Bởi vì là nhân viên mới nên Diệp Tuyền không thể tham gia dự án này. Cô được đảm nhận món cá luộc của ông chủ Trương. Diệp Tuyền không còn cách nào khác chỉ đành nhận việc của giám đốc và làm việc một cách chăm chỉ. Nhìn thái độ của mọi người Diệp Tuyền có chút thắc mắc, tại sao nhận được đơn hàng của Áo Khả mà chẳng thấy ai vui mừng thế. Hà Vũ Thừa nhiều chuyện nói rằng Áo Khả rất lớn mạnh, công ty bé xíu xiu như chúng ta đây thì làm gì có tuổi cạnh tranh chứ. Vì thế mọi người đều rất hời hợt vì nghĩ rằng không thể giành được chiến thắng. Áo Khả lớn mạnh như thế chính là nhờ vào công sức của giám đốc Lý. Diệp Tuyền rất tò mò về giám đốc Lý này. Hà Vũ Thừa bật mí thêm giám đốc Lý là người rất nghiêm khắc, những người nào bước vào văn phòng của ông đều chắc chắn sẽ khóc khi ra ngoài. Khả năng làm việc của ông rất xuất sắc nhưng trong ngành ít người muốn nhắc đến tên ông. Giám đốc Lý nổi tiếng này của tập đoàn Áo Khả chính là Lý Trạch Nam, người mà mọi người đều sợ hãi khi nghe đến. Vừa tới công ty Thiên Vũ đã chạy theo Lý Trạch Nam để tố cáo rằng Trương Bác Văn từ sáng sớm đã bắt đầu nịnh hót. Lý Trạch Nam ngay lập tức tác mặt Trương Bác Văn với một tấm hình của nghệ sĩ ký kết hợp đồng Quý Như Tinh, làm cho mặt Lý Trạch Nam trở nên rất tối tăm. Các đồng nghiệp đều đã tan làm, chỉ còn Diệp Tuyền còn lại ở công ty làm thêm rất nhiệt tình. Cô đã gửi công việc mình hoàn thành cho ông chủ Trương, nhưng kết quả là ông ta đã gửi tin nhắn rất tức giận nói rằng anh ấy không hài lòng. Cả lời lẽ và ý nghĩa đều rất khó chịu, còn nói rằng sẽ bắt cô ăn món cá luộc do chính cô nấu để bổ não. Diệp Tuyền cảm thấy hơi thất vọng, vì vậy cô đã chạy đi mua một con cá chép và tình cờ gặp Lý Trạch Nam. Cả hai cùng thích một con cá và dưới sự tích tụ của thù oán cũ và mới cả hai cãi nhau không ngừng. Hân Hạ yêu cầu cô phải nộp 3 bản thiết kế. Diệp Tuyền nhanh chóng đồng ý và khi nhận được cuộc gọi từ mẹ, cô chỉ nói những tin tốt và không nói gì về chuyện xấu, nói rằng cô đang ăn bữa tối Pháp với đồng nghiệp. Bất ngờ Lý Trạch Nam xuất hiện sau cánh cửa thang máy. Lý Trạch Nam phớt lờ những lời nói của Diệp Tuyền. Ông ấn nút thang máy đến cùng một tầng mà Diệp Tuyền đang ở rồi đi vào căn hộ ngay đối diện với nhà cô. Diệp Tuyền hối hận không kịp. Lý Trạch Nam hỏi cô có sống một mình không. Diệp Tuyền thấy anh ta kỳ quá vội vàng trả lời là cô đang sống cùng bạn trai. Cả ngày đều gặp phải những chuyện phiền toái kỳ quặc, khiến Diệp Tuyền coi quả dưa chuột trong tay như là bình xịt oxy để xả hơi. Chỉ khi đang nấu ăn cô mới nhớ ra rằng chủ nhà không cho cô nấu ăn trong nhà. Cùng lúc đó Lý Trạch Nam ở căn hộ bên cạnh không chịu nổi mùi cay.
nên đã tức giận yêu cầu Thiên Vũ gọi điện cho Diệp Tuyền để cảnh báo cô đừng nấu ăn nữa. Diệp Tuyền vừa mới gửi tin nhắn xin lỗi Lý Trạch Nam cũng không nói thêm gì, mở kiện hàng giao nhanh trong tay phát hiện bên trong là một bộ nội y nữ. Lý Trạch Nam nhanh chóng kiểm tra địa chỉ và phát hiện ra rằng đây là kiện hàng của Diệp Tuyền. Diệp Tuyền đang ăn món cá trưng cay mà cô tự làm. Trong khi đang trò chuyện qua điện thoại với một người bạn thân từ thời đại học, Lý Trạch Nam đặt vật phẩm trở lại vào hộp giao nhanh. Anh lân la đến căn hộ đối diện và cố gắng suy nghĩ cách nào để trả đồ lại cho cô ấy. Anh ta thậm chí còn thay đồ sang một bộ quần áo đen. Diệp Tuyền nhìn qua cửa nhìn và thấy anh ta đứng ở cửa trông rất đáng ngờ. Cô vội vàng mở cửa và cảnh báo Lý Trạch Nam gượng gạo đưa hộp giao nhanh cho cô, nhưng Diệp Tuyền không nhận vì cô nghĩ mình chưa từng mua sắm đồ đó. Kết quả là vô tình làm rơi ra chiếc áo ngực bên trong. Cảm nhận của Diệp Tuyền về Lý Trạch Nam càng tồi tệ hơn. Cô mắng anh ta là kẻ biến thái, cả hai cãi vã và đe dọa sẽ báo cảnh sát. Tuy nhiên cuối cùng thì cả hai đều không báo cảnh sát. Diệp Tuyền quay về nhà và than phiền với bạn của mình, mới phát hiện ra rằng bộ nội y là một món quà cô đã gửi. Tuy nhiên sau sự cố này cả hai đều tin chắc rằng người kia chỉ là phiền toái. Diệp Tuyền tiếp tục thực hiện một phiên bản thiết kế mới nhưng ông chủ Trương vẫn không hài lòng. Khi cô đang phát ức vì không biết phải làm gì, một tiếng động lạ phát ra từ bên ngoài cửa. Cô cẩn thận lấy một cây dù và đi ra ngoài để kiểm tra nhưng cánh cửa bị gió đóng lại. Diệp Tuyền không mang theo chìa khóa. Cô chỉ có thể tìm đến Lý Trạch Nam để xin anh ta giúp cô lẻn qua từ ban công nhà anh. Diệp Tuyền cũng xin lỗi vì sự hiểu lầm trước đó và Lý Trạch Nam dẫn cô ra đến ban công. Mặc dù ban đầu anh chỉ muốn xem cô ấy làm trò cười, nhưng không ngờ Diệp Tuyền đã nhanh chóng leo qua. Trước khi anh có cơ hội ngăn cản cô đã vượt qua. Sau khi Diệp Tuyền leo qua, Lý Trạch Nam mới tiết lộ rằng anh có chìa khóa của căn hộ đối diện. Diệp Tuyền lại hiểu lầm anh là một tên trộm và đánh anh một trận. Lý Trạch Nam nhanh chóng giải thích rằng anh là chủ nhà của cô. Sau khi nhận được chìa khóa dự phòng, cả hai tránh nhau nhất có thể, ngoài việc trả tiền thuê nhà coi nhau như là rắc rối. Ngày hôm sau Diệp Tuyền mang theo một đống thiết kế đến nộp cho Hân Hạ, nhưng anh ta không thèm nhìn và mắng cô một trận. Khi ông chủ Trương đến, Diệp Tuyền nhanh chóng mỉm cười chào hỏi, nhưng ông chủ không hề để ý và chỉ trích cô không biết vẽ, khiến cô cảm thấy tự ti. Mẹ Diệp Tuyền luôn lo lắng rằng cô vì còn trẻ sẽ bị bắt nạt, nhưng Diệp Tuyền luôn khẳng định mình đang sống tốt. Sau khi nói chuyện với mẹ, Hà Vũ Thừa nói rằng anh có thể giúp cô hoàn thành dự án món cá trưng cay, nhưng điều kiện là cô phải đi hẹn hò mù với anh. Hà Vũ Thừa chụp một loạt ảnh hẹn hò mù cho Diệp Tuyền và tiết lộ rằng chìa khóa để thành công trong dự án này là việc Hân Hạ thích uống trà sữa đậu nành. Diệp Tuyền nhanh chóng chuyển 1.000 nhân dân tệ cho Hà Vũ Thừa, đạp ga và vội về nhà. Hà Vũ Thừa đang ở nhà giúp cô đổi ổ khóa khi Lý Trạch Nam nghe thấy tiếng động đã bất ngờ. Anh nhanh chóng về nhà lấy vũ khí và qua ban công, cả hai đều coi nhau như tên trộm và đụng độ. Diệp Tuyền vội về và chứng kiến cảnh tượng đầy rẫy nguy hiểm này, không nhận ra người đối diện là ai nên cô đã lấy ổ khóa mới mua và đánh vào đầu Lý Trạch Nam, làm cho anh có một vết đỏ lớn trên trán. Lý Trạch Nam chỉ muốn được yên bình một lát. Diệp Tuyền ngại ngùng tiễn Hà Vũ Thừa ra về và tình cờ gặp một nhóm người già đang hét lên bắt kẻ trộm. Cả hai nảy sinh cảm giác công lý và nhanh chóng chạy theo. May mắn thay, Diệp Tuyền đã từng tập luyện và cô đã thành công trong việc bắt tên trộm. Trở về nhà, Lý Trạch Nam đứng ở cửa yêu cầu cô mở cửa. Diệp Tuyền không biết anh định làm gì và rất sợ hãi. Đến khi anh bước vào và đổi ổ khóa cửa ban công cho cô, Diệp Tuyền bất ngờ cô nghe thấy bụng của Lý Trạch Nam đang đói, nên đã nấu mì ăn liền cho anh và cảm ơn anh vì sự việc trong ngày hôm nay. Hân Hạ lại gửi tin nhắn đến đòi bản phác thảo. Diệp Tuyền không còn cách nào khác ngoài việc đưa Lý Trạch Nam ra khỏi nhà để cô có thể tiếp tục làm việc. Trước sáng, Diệp Tuyền đã nấu cơm và đặt vào hộp giữ nhiệt, để ở cổng nhà của Lý Trạch Nam để bày tỏ ý định bồi thường cho anh ta. Khi Lý Trạch Nam mang hộp giữ nhiệt đi làm bằng ô tô, anh tình cờ gặp Diệp Tuyền đang chạy nhanh trên đường. Vì đúng hướng, anh mời cô lên xe. Thấy Diệp Tuyền vụng về không biết thắt dây an toàn, Lý Trạch Nam vừa phê phán vừa tiến lại giúp cô, làm cô hít thở mạnh lên. Vết thương trên đầu của Lý Trạch Nam vẫn chưa lành. Diệp Tuyền lo anh sẽ đổ lỗi lên mình nên dự định sau khi tan làm sẽ đưa anh đi khám, nhưng Lý Trạch Nam dường như chẳng hề quan tâm. Ma Thiên Vũ nghe nói 88 Ngải Đức từng làm quảng cáo chỉ cho những dự án Noel như cá hấp, dịch vụ chăm sóc chân và có phần khinh thường. Không ngờ Lý Trạch Nam đã biết từ lâu. Trương Bác Văn nổi tiếng vì tính cách kiêu ngạo, nên sau này đối thủ tình yêu của anh cũng không có cửa sáng. Từ Quốc Nhân yêu cầu Hân Hạ phải nộp bài vào ngày mai. Hân Hạ tức giận đập bàn và từ chối. Từ Quốc Nhân nhanh chóng mắng chửi giám đốc L và dùng việc tăng lương cùng phép 5 để làm dịu Hân Hạ. Sau khi họp xong, Diệp Tuyền đến văn phòng của Từ Quốc Nhân. Từ Quốc Nhân nói Hân Hạ có tính khí nóng nảy, khi giao tiếp với cô cần phải chú ý cách thức và phương pháp. Diệp Tuyền suy nghĩ một lúc. Diệp Tuyền cũng lấy ra báo cáo điều tra của mình về dự án trà sữa đậu vỏ. Cô muốn tham gia dự án này để học hỏi. Từ Quốc Nhân cho biết anh không có ý kiến, yêu cầu cô đi tìm Hân Hạ. Diệp Tuyền rất vui mừng khi xuống tầng thấy Hân Hạ đang họp để thảo luận. Mặc dù nói là thảo luận nhưng thực tế là Hân Hạ quyết định mọi thứ. Vào giờ ăn trưa, Lý Trạch Nam mở hộp cơm mà Diệp Tuyền làm. Hộp cơm có màu hồng rất thiếu nữ và vì cô là một cô gái từ Tứ Xuyên nên cũng có một món ăn cay. Ma Thiên Vũ thấy điều này và rất tò mò, cho rằng đây là điều chỉ xuất hiện trong các bộ phim tình cảm. Trương Bác Văn tự tại đưa cho họ một ổ USB, nói rằng đó là một bất ngờ. Diệp Tuyền chuẩn bị đưa cho Trương Bác Văn thiết kế của mình, nhưng phát hiện ra ổ USB công việc của mình đã mất. Trương Bác Văn tức giận đập bàn và rời bỏ cuộc họp. Vì Trương Bác Văn là khách hàng duy nhất của công ty trong tháng này nên Hân Hạ rất tức giận. Tuy nhiên thái độ của Từ Quốc Nhân rất bình tĩnh. Diệp Tuyền liên tục xin lỗi nhưng Hân Hạ không chịu tha thứ, thậm chí còn đe dọa rằng nếu Diệp Tuyền không đi thì cô sẽ đi.
Lý Trạch Nam và Thiên Vũ mở ổ USB mà Trương Bắc Văn đưa bên trong là một video quảng cáo. Hai người xem và đánh giá chất lượng thiết kế của bộ phận thiết kế là không tốt. Ai ngờ đây lại là tác phẩm của 88 Ngải Đức khiến mọi người phải ngỡ ngàng. Dường như Diệp Tuyền sắp mất việc chỉ khi Hàng Ngự Thừa nhắc mới nhớ ra. Có lẽ cô đã để quên USB trong xe của Lý Trạch Nam. Diệp Tuyền vội vàng đi tìm trong xe Lý Trạch Nam. Không ngờ anh ta đã làm sạch xe vào buổi sáng, có lẽ lúc đó đã làm mất nó. Diệp Tuyền cảm thấy hối hận không chịu được. Nghe hiểu lý do Lý Trạch Nam lại cảm thấy đây là lỗi của cô, Diệp Tuyền cũng tự trách mình. Lý Trạch Nam vừa quay về văn phòng thì thấy mưa bên ngoài. Anh ta tốt bụng cầm ô đi tìm Diệp Tuyền. Thấy cô đang phác thảo tại cửa hàng tiện lợi, Hàng Ngự Thừa cũng đang ngồi đối diện. Lý Trạch Nam lén lút quan sát Hàng Ngự Thừa, vuốt đầu an ủi Diệp Tuyền, cả hai lại cùng đi gặp ông chủ Trương. Đến quán cá nước sôi của ông chủ Trương, Diệp Tuyền không để Hàng Ngự Thừa đi cùng mình. Đây là chuyện của cô nên tự giải quyết. Ông chủ Trương chả để ý gì, thậm chí còn đưa cho cô một địa chỉ và một hộp cá nước sôi để cô đi giao đồ ăn. Để giữ lại công việc, Diệp Tuyền chỉ có thể cầm cá nước sôi chạy tới chạy lui, nhưng cả nửa ngày cũng không tìm thấy địa chỉ. Diệp Tuyền cảm thấy buồn, lại nhận được cuộc gọi từ ông chủ Trương mắng cô một trận. Diệp Tuyền khóc rất đau khổ. Lúc này ông chủ Trương xuất hiện phía sau cô, đưa cô đi giao đồ ăn và dùng nhà hàng nhỏ có địa chỉ không rõ ràng để dạy dỗ Diệp Tuyền. Anh ta có thể không hiểu về thiết kế, nhưng anh ta biết làm sao để món ăn nhỏ của mình nổi bật ngay khi người ta nhìn vào phố kinh doanh. Ông chủ Trương đã đưa ra ý kiến cho thiết kế mới của cô và còn khuyến khích cô tiếp tục sửa lại. Diệp Tuyền lấy lại tinh thần, cầm ly trà sữa quay về công ty để làm hài lòng Hân Hạ, và cuối cùng Hân Hạ đã đồng ý để cô ở lại. Cuối cùng Diệp Tuyền đã thiết kế ra một thiết kế làm ông chủ Trương hài lòng. Trong thời đại này cô đã nỗ lực hết mình về phía ước mơ của mình. Diệp Tuyền đã hẹn với Lý Trạch Nam để đưa anh ấy đến bệnh viện. Do gặp kẹt xe trên đường, cô liên tục xin lỗi anh ấy. Lý Trạch Nam không nói gì và lên thang máy của bệnh viện. Thang máy đột ngột phát ra một âm thanh chói tai và bị mất điện. Lý Trạch Nam rất sợ và cuống quýt ôm chặt đùi của Diệp Tuyền. Khi thang máy hoạt động trở lại, anh ta trèo ra một cách lúng túng. Diệp Tuyền thấy vậy mà cười không nhặt được miệng. Lý Trạch Nam lại trở về vẻ mặt lạnh lùng, không biểu lộ cảm xúc. Kiểm tra xong không có vấn đề gì, Diệp Tuyền cũng yên tâm. Trên đường về nhà họ thấy poster của Quý Như Tinh, Diệp Tuyền mắt sáng lên và chụp ảnh kỷ niệm. Lý Trạch Nam nói có thể giúp cô có được 2 tấm hình ký tên. Diệp Tuyền bảo rằng công ty vừa nhận quảng cáo từ trà sữa Võ Đậu, không cần anh ta phải giúp. Lý Trạch Nam mới nhận ra rằng công ty của Diệp Tuyền chính là 88 Ngải Đức. Sáng sớm Diệp Tuyền bị đánh thức bởi cuộc gọi từ Hân Hạ và vội vã đến công ty. Không may cô ta đụng phải một người giao đồ ăn, người này còn tống tiền cô 100 tệ. Lý Trạch Nam đứng lên vì cảm giác công lý và tiết lộ rằng anh ta đã lái xe quá tốc độ. Người giao đồ ăn có chút áy náy, nhanh chóng xin lỗi và đi mất. Diệp Tuyền đến công ty trong tình trạng hổn hển. Hân Hạ chỉ trích cô rằng phương án không ổn và phải làm lại từ đầu. Sau khi bị chỉ trích, Diệp Tuyền không có cách nào khác ngoài việc đồng ý chỉnh sửa phương án. Tối về đến nhà, cô lại quên không mang theo chìa khóa và người phát hiện ra điều này lại là Lý Trạch Nam. Anh mời cô vào nhà ngồi chút nhưng Diệp Tuyền từ chối một cách ngạo mạn và nói không muốn nghe lời khuyên độc hại từ anh. Ai ngờ thợ mở khóa cần tới 3 tiếng mới đến. Lý Trạch Nam mở cửa và lần nữa mời cô vào nhưng làm rõ là không được leo qua ban công. Diệp Tuyền đã nấu một bữa ăn để cảm ơn Lý Trạch Nam. Và khi nói đến khó khăn trong công việc, cô một mực châm chọc giám đốc L của tập đoàn Áo Khả. Lý Trạch Nam cảm thấy có chút bối rối, vội vàng cất thẻ công việc của mình. Phương án của Diệp Tuyền là do cô tự mình thức trắng đêm để hoàn thành, nhưng Lý Trạch Nam thấy rằng tên được ghi trên phương án là Hân Hạ. Do đó anh nhắc nhở cô rằng nhiều thứ không phải như cô tưởng tượng và người cô cần phải thuyết phục không phải là bên mua mà là chính mình. Câu nói này đã mở mang tầm nhìn của Diệp Tuyền. Cô quay về nhà và làm một phiên bản thiết kế khác từ Quốc Nhân xem xong và đánh giá cao, yêu cầu cô ngày mai cùng với Hân Hạ đến tập đoàn Áo Khả để thuyết trình. Diệp Tuyền rất phấn khích, liền thông báo tin này cho mọi người. Nhưng vấn đề đau đầu cho ngày mai là cô chỉ có quần áo thường phục. Nghiêm Lena đã gửi cho Diệp Tuyền một địa chỉ để mua sắm. Trong thế giới này chỉ cần mặc đẹp thì yêu cầu từ phía đối tác càng đơn giản. Vì vậy Diệp Tuyền đã thuê một chiếc đầm trắng thanh lịch. Sáng hôm sau Diệp Tuyền vẫn đang nằm mơ. Hà Vũ Thừa gọi điện báo tin rằng thời gian của tập đoàn Áo Khả đã thay đổi. Hân Hạ đã khởi hành mà không thông báo cho Diệp Tuyền. Diệp Tuyền vội vàng đứng dậy và chạy nhanh. Trên đường gặp lại Lý Trạch Nam, tốt bụng cho cô đi nhờ một đoạn. Diệp Tuyền nói muốn đến tập đoàn Áo Khả để thuyết trình, bảo Lý Trạch Nam lái xe nhanh lên. Đến nơi Diệp Tuyền cảm ơn và đi vào tòa nhà. Lý Trạch Nam từ đầu đến cuối không tiết lộ danh tính của mình. Hân Hạ nói rằng cô ấy một mình cũng có thể thuyết trình, bảo Diệp Tuyền quay về trước. Diệp Tuyền thấy rằng tên của mình trong phòng họp đã bị thay thế bằng tên của Hân Hạ. Vì vậy khi Lý Trạch Nam vào phòng họp không thấy Diệp Tuyền, chỉ có Hân Hạ một mình. Diệp Tuyền tìm đến Nghiêm Lena trong tình trạng mất hồn, toàn thân không còn chút tinh thần, lại càng đen đủi là làm hỏng cái váy mình thuê. Diệp Tuyền đã bồi thường tiền và mua một ly kem siêu ngọt đi dạo trên đường, trong trạng thái như hồn đã rời khỏi xác. Cô nghĩ chỉ cần cố gắng là có thể vững vàng đứng vững ở thành phố này, nhưng hiện thực đã tát cô một cái tát đau đớn. Hóa ra không phải càng cố gắng thì càng may mắn. Ly kem trong tay bị đánh đổ, Diệp Tuyền không nhịn được mà khóc. Lý Trạch Nam đột nhiên xuất hiện bên cô, tay còn cầm một cây kẹo bông. Lý Trạch Nam đã đặc biệt đặt món cá luộc mà Diệp Tuyền thích ăn. Diệp Tuyền không ngờ công sức bỏ ra suốt thời gian dài này cuối cùng không liên quan gì đến mình. Lý Trạch Nam nói cô không có quyền lợi, vì vậy cô cần phải trở nên mạnh mẽ hơn. Ít nhất nếu có người đánh cắp thiết kế của cô, điều đó chứng tỏ thiết kế của cô là tốt và cô có khả năng trở nên mạnh mẽ hơn. Vì buồn lòng, Diệp Tuyền đã uống rất nhiều rượu và khi say đã khóc và phàn nàn với Lý Trạch Nam.
Lý Trạch Nam chỉ có thể đưa cô lên xe và đưa về nhà và kết quả là Diệp Tuyền đã nôn lên giày của anh. Lý Trạch Nam đưa Diệp Tuyền về nhà đặt cô lên giường và phủ chăn, còn phải nghe cô mắng nhà tài trợ không nhịn được cảm thấy thật là một nhà tài trợ đáng ghét nhưng lại rất tốt bụng. Sáng hôm sau Diệp Tuyền tỉnh dậy từ giấc mơ có Lý Trạch Nam vẫn còn hơi ngượng ngùng. Diệp Tuyền cảm thấy không vui và đã xin nghỉ cô đến sân thượng để giải tỏa cảm xúc. Lý Trạch Nam đã đến sớm và đang đợi cô với con chó của mình. Diệp Tuyền định đi làm rõ mọi chuyện, quyết tâm lấy lại những thứ mình đã mất. 88 ngày Đức mới đưa ra hai phương án thiết kế với phong cách khá khác nhau. Lý Trạch Nam cảm thấy họ đang mạo danh Thiên Vũ cũng thấy điều này khá kỳ lạ. Từ đầu đến cuối họ chỉ có một Hân Hạ. Lý Trạch Nam yêu cầu Thiên Vũ đi điều tra kỹ hơn để lấy lại những thứ thuộc về mình. Diệp Tuyền mang cốc cà phê đến tìm Từ Quốc Nhân, nhưng không ngờ Hân Hạ cũng đang trong văn phòng của anh. Hân Hạ thậm chí còn nói rằng chỉ cần Diệp Tuyền có thể thể hiện tốt, cô có thể được nhận vào làm chính thức sớm hơn. Diệp Tuyền chỉ có thể nuốt lời mình muốn nói. Lý Trạch Nam vẽ cảnh gặp gỡ với Diệp Tuyền thành một bộ truyện tranh. Khi đến sân thượng hóng gió, anh thấy Diệp Tuyền đang ngồi bên cạnh và ném qua một cục giấy. Cả hai đã chào tạm biệt và Diệp Tuyền mới nhặt lên cục giấy trên sàn. Trên đó có ghi khởi đầu luôn là khó khăn, tương lai sẽ tốt hơn. Lý Trạch Nam yêu cầu Thiên Vũ ngày mai đi đến 88 ngày Đức để làm rõ chuyện này. Hôm sau Thiên Vũ đến 88 ngày Đức và thấy một studio rất sơ sài, anh không khỏi có chút khinh thường. Mà Thiên Vũ không ngờ rằng Diệp Tuyền lại làm việc ở đây, còn Diệp Tuyền tưởng anh đến để bán hàng. Mà Thiên Vũ nhanh chóng làm rõ vị trí của mình là phó tổng giám đốc của Áo Khả. Khi được hỏi về nguồn gốc ý tưởng thiết kế của Hân Hạ, cô ấy trả lời lờ mờ và liên tục đưa dấu mắt cho Diệp Tuyền. Qua những sự kiện này, Diệp Tuyền đã suy nghĩ rõ ràng, việc được thăng chức hay có tên trên các dự án không phải là điều cô muốn. Cô chỉ muốn làm việc một cách vui vẻ. Sau khi điều tra, Thiên Vũ thông báo cho Lý Trạch Nam rằng Hân Hạ thực sự không biết gì cả, nhưng Diệp Tuyền lại rất thú vị. Diệp Tuyền đến chào Lý Trạch Nam khi anh đang làm nóng cơ thể trên sân thượng và suýt bị anh bẻ gãy cánh tay. Vì đã được công nhận tâm trạng của Diệp Tuyền rất tốt, Diệp Tuyền đột nhiên bị chảy máu cam, tức giận và lại bắt đầu chửi rủa khách hàng khó tính. Lý Trạch Nam về nhà lấy túi đá để Diệp Tuyền đắp lên trán vì cô chỉ bị nóng trong người mà thôi. Diệp Tuyền đã suy nghĩ kỹ lưỡng. Trước kia trong quá trình thiết kế cô chỉ quan tâm đến việc mình vui vẻ, nhưng khi tỉnh táo lại cô nhận ra rằng phong cảnh trên đường cũng rất đẹp. Hôm sau sáng sớm Diệp Tuyền lại bị đánh thức bởi cuộc gọi từ Hân Hạ, yêu cầu cô đến Áo Khả Group để gửi tài liệu. Diệp Tuyền cuối cùng cũng đã tham gia vào dự án của Áo Khả, và trên đường đi cô đang ngập tràn trong niềm vui. Không cẩn thận Diệp Tuyền đã làm đổ nguyên một chồng tài liệu trên tay người khác. Sau khi gửi xong tài liệu cô gặp Thiên Vũ, nhưng anh này lại không biết gì về việc tài liệu gốc. Điều này khiến anh ta cảm thấy khá lạ. Lý Trạch Nam cũng không yêu cầu tài liệu gốc và cả hai quyết định bắt đầu điều tra từ bên trong công ty. Diệp Tuyền có chút tò mò về công việc của Lý Trạch Nam nhưng anh này không trả lời. Vừa quay đầu lại anh ta nhận được cuộc điện thoại từ Thiên Vũ. Diệp Tuyền ngạc nhiên khi nghe thấy Thiên Vũ muốn báo cáo công việc cho Lý Trạch Nam, và chỉ sau đó mới phản ứng lại rằng Lý Trạch Nam chính là khách hàng của cô. Diệp Tuyền cảm thấy rất tức giận vì Lý Trạch Nam biết rõ rằng cô là bên thực hiện nhưng lại không nói với cô, nên để trả đũa cô đã đặt một đĩa não nướng cay nồng cho anh ấy. Lý Trạch Nam chỉ có thể nhẫn nhục ăn hết món đó, thậm chí chưa kịp nuốt xuống đã bị hóc. Tuy nhiên để xin lỗi, anh đã cắn răng ăn hết cả đĩa, đến cuối cùng miệng anh đỏ bừng và mắt đầy nước mắt. Người gửi email Lý Trạch Nam chưa từng gặp bộ phận kỹ thuật nói rằng đó là email cá nhân và không biết ai là người sử dụng, nhưng đã đăng nhập trên máy tính của bộ phận thiết kế. Lý Trạch Nam nhanh chóng đi xử lý. Diệp Tuyền cũng đã nghỉ việc để đến Áo Khả xử lý vụ này. Cô không biết người cầm tài liệu hôm đó là ai, nhưng Diệp Tuyền có thể nhớ một chút về khuôn mặt của cô ấy. Lý Trạch Nam đã đưa cô đến bộ phận thiết kế để cô tìm kiếm kỹ lưỡng. Trương Bác Văn với vẻ mặt hồi hộp đã cản trở cô và thậm chí còn cáo buộc cô đến đây để đạo nhái thiết kế. Diệp Tuyền đã tìm kiếm một thời gian dài mà không thấy được nhân viên nữ nào lấy tài liệu. Thay vào đó cô đã gây rắc rối cho Lý Trạch Nam. Để tránh làm cho việc đấu thầu trở nên lố bịch, Diệp Tuyền quyết định thông báo cho mọi người về vấn đề này. Tuần sau họ sẽ tiến hành đấu thầu và cần phải điều chỉnh kế hoạch một cách thích đáng. Sau khi nghe qua vụ việc, Từ Quốc Nhân không trách Diệp Tuyền. Cuối cùng thì cô cũng còn trẻ và chưa từng gặp những phương pháp như thế này. Ngược lại, Hân Hạ đã yêu cầu Diệp Tuyền phải chịu trách nhiệm. Diệp Tuyền quyết định sẽ tạo một kế hoạch mới, nếu thất bại cô sẽ từ chức. Lý Trạch Nam đã vội vàng đến để giải thích rằng vấn đề này không phải là lỗi của Diệp Tuyền, mà là do các vấn đề nội bộ trong Áo Khả. Lý Trạch Nam muốn mượn Diệp Tuyền trong 3 ngày. Sau 3 ngày cô chắc chắn sẽ có một kế hoạch tốt hơn. Sau khi xuống từ xe buýt, Lý Trạch Nam đã đưa Diệp Tuyền đến nơi pha trà của tập đoàn Áo Khả. Chú Lưu đã phục vụ hai người rất nhiệt tình và còn nhầm lẫn họ là cặp đôi. Diệp Tuyền nhanh chóng giải thích rằng họ có một mối quan hệ giữa bên A và bên B. Lý Trạch Nam thỉnh thoảng lại đến đây để trò chuyện với chú Lưu. Anh ta chống lại việc công nghiệp hóa, do đó thương hiệu trà sữa Võ Đậu nổi tiếng không phải vì sữa mà là vì trà. Đây chính là nguồn gốc thương hiệu mà Diệp Tuyền đang tìm kiếm. Diệp Tuyền đã tìm thấy nguồn cảm hứng của mình và ngày mai sẽ có cuộc thi so sánh. Diệp Tuyền đã có một mục tiêu mới, hy vọng có ngày nào đó sẽ nghe Lý Trạch Nam nói trực tiếp với mình là tiếp tục thúc đẩy. Lý Trạch Nam đã giúp Diệp Tuyền rất nhiều nhưng anh ta vẫn nói là đang giúp chính mình và Diệp Tuyền đã cười. Ngày hôm sau, Lý Trạch Nam và Diệp Tuyền trở lại Thượng Hải. Do xe buýt bị hỏng trên đường nên hai người đã đến muộn một chút. May mắn thay, Diệp Tuyền đã sửa lại đề án. Trong phòng họp, khi Trương Bác Văn thấy họ, anh ta đã mỉa mai và chế nhạo, nhưng Diệp Tuyền lại rất bình tĩnh. Trương Bác Văn đã đi trước và đưa ra một thiết kế theo phong cách truyền thống Trung Quốc, cũng đã thiết kế một loại bộ lọc ảnh theo phong cách đó. Diệp Tuyền cũng chọn thiết kế theo phong cách Trung Quốc, nhưng cách hiểu về phong cách truyền thống Trung Quốc của cô khác nên thiết kế cũng không giống nhau.
Diệp Tuyền đã đến vườn trà cung cấp nguyên liệu cho thương hiệu trà sữa Võ Đậu và đã trở lại với tâm hồn nhất quán và bình yên nhất của mình. Do đó cô đã đề xuất kế hoạch để đại sứ thương hiệu Quý Như Tinh tự mình đến trải nghiệm tại vườn trà. Tổng giám đốc Vương thấy kế hoạch này rất thú vị. Tại thời điểm này Trương Bác Văn lại đứng lên và cáo buộc Lý Trạch Nam và Diệp Tuyền có mối quan hệ không chính đáng, mỉa mai rằng Lý Trạch Nam nhận hối lộ. Diệp Tuyền không trốn tránh, cô đã trực tiếp phản hồi rằng cô biết Lý Trạch Nam, nhưng không phải là mối quan hệ đó. Cô đã nhiều lần yêu cầu Lý Trạch Nam mới đồng ý đưa cô đến vườn trà và còn mỉa mai Trương Bác Văn không hiểu đủ về thương hiệu. Cuối cùng Tổng giám đốc Vương đã chọn tiếp tục với kế hoạch của ID88. Khi sắp ra về, Lý Trạch Nam nói muốn mượn Diệp Tuyền một lần nữa. Từ Quốc Nhân đã đồng ý một cách hào phóng, không chỉ mượn mà còn có thể đưa cô cho anh. Lý Trạch Nam đã giúp Diệp Tuyền một việc lớn, do đó anh ta yêu cầu cô mời mình ăn một món đặc sản là óc heo nướng cay. Cả hai đến nhà hàng Triết Nhã Hiên, nơi mà Lý Trạch Nam rất yêu thích. Chủ nhà hàng là Hồ Nhã Ni, người cũng quen biết với Lý Trạch Nam nhưng khi gặp mặt lại có phần ngại ngùng. Khi thấy Lý Trạch Nam có vẻ không ổn, Diệp Tuyền đã nói ra và đuổi Hồ Nhã Ni đi. Hồ Nhã Ni đã nắm tay nồng nhiệt và nói rằng có nhiều kỷ niệm đẹp tại đây với họ. Lý Trạch Nam trở nên rất ngại ngùng, vội vàng kéo Diệp Tuyền ra khỏi nhà hàng. Diệp Tuyền không gọi được xe, Lý Trạch Nam đã gọi cô khá lâu trước khi cô đồng ý lên xe. Khi nhắc đến việc tại nhà hàng Triết Nhã Hiên ngày hôm qua, Lý Trạch Nam trở nên rất căng thẳng. Diệp Tuyền phàn nàn rằng mình chưa ăn no ngày hôm qua và còn tò mò về việc Hồ Nhã Ni là ai. Lý Trạch Nam càng thêm ngại ngùng, Diệp Tuyền đoán ngay đó là người yêu cũ của anh. Cô đã cười rồi chạy xuống khỏi xe để cả bữa trưa ở lại trên xe của anh. Lý Trạch Nam cầm hộp cơm bước xuống xe, gặp phải Hồ Nhã Ni tại bãi đỗ xe. Cô ấy đến để thương lượng về việc quảng bá. Lý Trạch Nam không muốn nhận dự án của cô. Hồ Nhã Ni rất lạnh lùng và quay đầu đi tìm người khác, đồng thời còn mỉa mai rằng gu ăn của anh đã trở nên quê mùa. Diệp Tuyền đơn giản là đưa bữa trưa cho Lý Trạch Nam, cô ăn cùng đồng nghiệp. Do đã ký hợp đồng với trà sữa Võ Đậu, Từ Quốc Nhân đã cho Diệp Tuyền chuyển chính thức sớm hơn. Khi mọi người cùng nhau ăn mừng, Hân Hạ lại mắng họ một trận làm tan vỡ không khí ăn mừng. Hân Hạ không đồng ý cho Diệp Tuyền chuyển chính thức. Anh liên tục nói là vi phạm các quy tắc và quy định của công ty. Từ Quốc Nhân đấu tranh mạnh mẽ nhưng Hân Hạ lại đập bàn và nổi cơn giận, làm cho không khí trở nên rất căng thẳng. Mọi người ở tầng dưới đều giật mình, thảo luận rằng họ cãi nhau như một cặp vợ chồng. Lúc này Hồ Nhã Ni đến để thương lượng về dự án. Diệp Tuyền mới vào công ty 1 tháng mà đã mang về 2 khách hàng lớn. Từ Quốc Nhân cũng quyết định giao cho cô dự án của nhà hàng Triết Nhã Hiên vì đó là sự chỉ định của Hồ Nhã Ni. Tuy nhiên dự án của trà sữa Võ Đậu phải tạm thời rút lui trước. Châu Phong quyết định đề nghị tập đoàn thăng chức cho Lý Trạch Nam. Lý Trạch Nam cũng mong muốn trong tương lai sẽ hợp tác nhiều hơn với ID88. Lần này phòng thiết kế đã chịu thiệt thòi lớn, anh rất lo lắng cho Trương Bác Văn. Tuy nhiên Châu Phong đã sa thải Trương Bác Văn. Lý Trạch Nam cũng không ngờ hậu quả lại nghiêm trọng như vậy. Lý Trạch Nam là đệ tử của Châu Phong nên Châu Phong dĩ nhiên sẽ ủng hộ anh. Nhưng Lý Trạch Nam lại không cảm thấy hạnh phúc, anh không coi Trương Bác Văn là kẻ thù của mình. Nhưng Trương Bác Văn lại gửi tin nhắn mỉa mai. Anh nói rằng tương lai của anh chính là tương lai của Lý Trạch Nam. Lý Trạch Nam cảm thấy dùng mình nghĩ đến lời thề của Châu Phong về việc đuổi Trương Bác Văn ra khỏi tập đoàn Áo Khả. Hà Vũ Thừa mời Diệp Tuyền cùng đi ăn tối nhưng Hồ Nhã Ni vừa mới mời cô đến sân bắn cung. Diệp Tuyền chỉ có thể phục vụ cô ta toàn tâm toàn ý. Hồ Nhã Ni không vội vàng thảo luận về kế hoạch mà lại hỏi về mối quan hệ giữa cô và Lý Trạch Nam. Hồ Nhã Ni hỏi ý kiến của Diệp Tuyền về Lý Trạch Nam. Diệp Tuyền bày tỏ rằng anh ấy khá là tốt, chỉ là đôi khi hơi nghiêm khắc. Hồ Nhã Ni cảm thấy rất thú vị, từ đầu đến cuối cô không nghe kế hoạch của Diệp Tuyền. Cuối cùng nói rằng bạn bè sắp có sinh nhật và mời Diệp Tuyền cùng đến chơi tại đó, không có ý định kết thúc buổi vui chơi đến khuya. Diệp Tuyền ngồi với laptop mà ngáp, Hồ Nhã Ni thật sự rất phấn khích và mới ngồi xuống bên cạnh cô. Trong khi Diệp Tuyền đang suy nghĩ về kế hoạch, Hồ Nhã Ni lại mời cô nói về kế hoạch này với mọi người. Diệp Tuyền hơi e dè nhưng cũng chỉ có thể cố gắng. Cô nắm lấy micro, không có chút can đảm trước mặt mọi người. Đột nhiên nghĩ đến lời của Lý Trạch Nam, cô mới có đủ dũng khí mở lời và kết quả rất tốt. Lý Trạch Nam thấy Diệp Tuyền không về nhà và rất lo lắng. Nghe thấy tiếng động thì giả vờ xuống bỏ rác để xem tình hình. Vì vậy khi Diệp Tuyền vừa đến tầng dưới, cô thấy Lý Trạch Nam đang lục lọi trong thùng rác. Lý Trạch Nam rất không hài lòng với kế hoạch mới đưa ra từ trà sữa Võ Đậu, yêu cầu gửi lại và làm lại, còn yêu cầu người liên hệ đến đây. Diệp Tuyền đang bận rộn làm kịch bản quảng cáo, suy nghĩ mãi mà không viết được chữ nào. Khi Hà Vũ Thừa đưa cô đi ăn trưa thì đã kể cho cô nghe rất nhiều điều để cung cấp nguồn cảm hứng. Người đại diện liên kết của ID88 trở thành Hân Hạ và Nghiêm Lena. Điều này khiến Lý Trạch Nam rất tức giận, nhưng cũng không có cách nào, yêu cầu đổi người. Hân Hạ đã sáng tạo ra nhiều ý tưởng sao chép. Lý Trạch Nam không ngần ngại lên tiếng vạch trần và sau đó đuổi họ đi. Kịch bản mà Diệp Tuyền làm ra khá tốt, bên mua đồng ý cung cấp địa điểm và đạo cụ. Tuy nhiên lần này chỉ là quay thử, Quách Thiên Lỗi không cấp ngân sách để tìm diễn viên, nên Diệp Tuyền chỉ có thể đặt cược vào Hà Vũ Thừa. Cô đã sử dụng mọi cách để thuyết phục anh và cuối cùng anh đồng ý, nhưng điều kiện là anh sẽ chọn lựa diễn viên nữ để đóng chung và người đó chính là Diệp Tuyền. Video ngắn về Triết Nhã Hiên mà hai người quay đã rất nổi tiếng. Hồ Nhã Ni cũng đặc biệt gửi cho Lý Trạch Nam để xem. Lý Trạch Nam tức giận gọi điện cho Diệp Tuyền để đặt câu hỏi, yêu cầu phải biết ngay lập tức về tiến độ dự án của trà sữa Võ Đậu, nếu không sẽ thay thế ID88. Hà Vũ Thừa và Diệp Tuyền cùng nhau chờ xe bus. Anh nói là không mang theo thẻ bus và muốn mượn của cô. Lúc này Hồ Nhã Ni đi ngang qua, Diệp Tuyền đưa thẻ buýt cho Hà Vũ Thừa và tự mình lên xe đi. Hồ Nhã Ni đặc biệt đến để tìm Diệp Tuyền vì cô đã giúp Triết Nhã Hiên tìm được nhiều khách hàng và hai người cũng có quãng thời gian tương tác rất vui vẻ.
Tuy nhiên khi nghe đến địa chỉ nhà của Diệp Tuyền, nụ cười của Hồ Nhã Ni có phần gượng ép. Diệp Tuyền mời Hồ Nhã Ni lên nhà mình, và ngay khi cả hai vừa đi ra khỏi thang máy đã gặp Lý Trạch Nam đang xuống để đổ rác. Vậy là cả ba người cùng vào nhà của Diệp Tuyền. Diệp Tuyền vào bếp pha trà sữa, còn Lý Trạch Nam và Hồ Nhã Ni đứng ở đó và nhìn nhau. Lý Trạch Nam nói rằng Diệp Tuyền là người của anh ấy và yêu cầu Hồ Nhã Ni chọn người khác, nhưng Hồ Nhã Ni đòi anh phải đồng ý để Triết Nhã Hiên hợp tác với tập đoàn Áo Khả để Diệp Tuyền có thể trở lại. Sau khi làm xong trà sữa, Diệp Tuyền rất nhạy bén đi vào phòng vệ sinh. Thực sự lúc đầu Hồ Nhã Ni không nghĩ rằng Diệp Tuyền có khả năng, nhưng bây giờ rất thích cô ấy. Cô còn nói rằng Diệp Tuyền và Hà Vũ Thừa là cặp đôi yêu thích của mình. Điều này khiến Lý Trạch Nam rất tức giận. Sau khi Hồ Nhã Ni đi, hai người mới phát hiện ra có thứ gì đó đang cháy trong bếp. Lý Trạch Nam nhanh chóng tắt bếp ga, nhưng không khí trở nên rất kỳ cục. Nghiêm Lena đang say sưa kể về việc Hân Hạ lỡ làm điều gì đó ngớ ngẩn. Bất ngờ Hân Hạ xuất hiện phía sau mọi người. Cô gọi Diệp Tuyền vào phòng họp nói rằng tập đoàn Áo Khả yêu cầu họ xuất bản một phiên bản dự án khác. Nếu không được thông qua thì sẽ mất đơn hàng này. Hân Hạ muốn tham khảo ý kiến về dự án từ Diệp Tuyền. Điều này khiến Diệp Tuyền, Hà Vũ Thừa và Nghiêm Lena cũng đều ngỡ ngàng. Châu Phong sau khi xem video về Triết Nhã Hiên yêu cầu Lý Trạch Nam đi đàm phán hợp tác với họ, không quan tâm đến mối quan hệ trước đây giữa anh và Hồ Nhã Ni. Lý Trạch Nam chỉ có thể gọi điện thoại cho cô. Hồ Nhã Ni đang làm spa, Lý Trạch Nam vào với tâm trạng nghiêm túc để nói về mục đích của mình, nhưng người đang nằm trong spa không phải là Hồ Nhã Ni mà là Ami. Hồ Nhã Ni châm biếm rằng đàn ông sau khi chia tay hoàn toàn khác xưa. Ami cho biết rằng Triết Nhã Hiên đã mời 4 công ty để so tài, nhưng điều kiện của Hồ Nhã Ni là ID88 phải tham gia cùng tập đoàn Áo Khả. Sau khi Diệp Tuyền giúp Hân Hạ sửa xong dự án, cả hai đã biến mối quan hệ đối địch thành tình bạn và bắt tay nhau. Hà Vũ Thừa và những người khác quyết định sẽ đi ăn tối cùng nhau. Từ Quốc Nhân cũng đã đồng ý. Tại bữa tiệc, công ty Từ Quốc Nhân đã tiết kiệm đến mức chỉ đặt một bàn đầy các món chay. Từ Quốc Nhân thông báo rằng họ vẫn đã mất hợp đồng với Triết Nhã Hiên, bởi vì họ muốn hợp tác với các công ty hàng đầu trong nước. Mọi người nghe thấy có chút buồn bã, nhưng Từ Quốc Nhân nhanh chóng thông báo một tin tốt khác. Tập đoàn Áo Khả đã đồng ý để họ làm công ty điều hành cho dự án Triết Nhã Hiên và mọi người bắt đầu mỉm cười. Ngày mai họ sẽ cùng với tập đoàn Áo Khả để tham gia một cuộc so tài. Và Từ Quốc Nhân đã giao dự án này cho Diệp Tuyền, người đã chịu trách nhiệm từ đầu. Sau khi bữa tiệc kết thúc, Từ Quốc Nhân và Hân Hạ đi về cùng nhau vì họ đi cùng một lộ trình. Nghiêm Lena và Hà Vũ Thừa cũng rời đi. Quách Thiên Lỗi nói là anh đã để quên chìa khóa ở công ty và cần phải trở lại để lấy, nhưng thực tế là anh đã ngủ ở công ty, cố gắng tiết kiệm đến từng xu để có đủ tiền mua nhà và kết hôn với người anh yêu. Mọi người sau giờ làm việc đều có lối sống riêng, có người sống thú vị, có người sống phóng khoáng, nhưng cũng có người ngày qua ngày làm cùng một công việc. Dù sao cuộc sống vẫn luôn tiếp tục. Diệp Tuyền đã suy nghĩ cả đêm nhưng không viết được một chữ nào. Vì vậy cô đã mang theo mì ly mà Lý Trạch Nam thích nhất để xin ý kiến của anh. Diệp Tuyền không biết làm thế nào để trình bày về Triết Nhã Hiên và Hồ Nhã Ni. Lý Trạch Nam cho cô xem bản dự án mà anh đã viết. Anh muốn giới thiệu về Triết Nhã Hiên ngay từ nguồn gốc. Lý Trạch Nam muốn mọi người hiểu về lịch sử và sự kế thừa của một món ăn. Nghe thấy điều này, Diệp Tuyền đã tìm được nguồn cảm hứng và nhanh chóng quay lại để viết đề xuất của mình. Sáng hôm sau, Diệp Tuyền đã đọc to bản đề xuất của mình trên ban công, chạy theo Lý Trạch Nam và thậm chí còn đã mô phỏng giọng điệu của Hồ Nhã Ni. Lý Trạch Nam không thể nhịn cười sau khi đọc xong bản đề xuất. Lý Trạch Nam kết luận rằng nó rất tốt. Diệp Tuyền rất phấn khích và không thể không khen anh ta đẹp trai. Cuối cùng Hồ Nhã Ni đã quyết định hợp tác với tập đoàn Áo Khả và ID88. Diệp Tuyền không ngờ mọi thứ lại suôn sẻ đến vậy và đã kéo Lý Trạch Nam và Hà Vũ Thừa đi chơi ở công viên giải trí. Diệp Tuyền mặc giày cao gót nên không thể chơi trên tàu lượn siêu tốc, và cuối cùng Lý Trạch Nam và Hà Vũ Thừa phải ngồi chung một chỗ mặc dù họ không hài lòng về điều đó. Diệp Tuyền muốn đi cáp treo nhưng Lý Trạch Nam hơi sợ và không muốn lên. Lúc này Từ Quốc Nhân gọi điện và nói rằng Hồ Nhã Ni sẽ quay video đầu tiên vào ngày mai và yêu cầu họ quay trở lại để chuẩn bị chuyến đi vui chơi của ba người đã kết thúc. Diệp Tuyền nhanh chóng đóng gói để chuẩn bị cho chuyến công tác và Lý Trạch Nam đã giúp cô loại bỏ nhiều đồ không cần thiết thay thế bằng hành lý của mình. Quách Thiên Lỗi không muốn chi tiền thuê người làm việc nên đã kéo Hà Vũ Thừa giúp anh ta chuyển đồ. Đột nhiên có người vào đòi tiền cho việc làm sân khấu và Diệp Tuyền suýt bị lừa. May mắn thay Hân Hạ nhận ra và đã đuổi người đó đi. Việc quay phim đã kết thúc rất suôn sẻ. Lý Trạch Nam đang chuẩn bị đưa ra ý kiến cho Diệp Tuyền khi đột nhiên một đạo cụ phía sau bị đổ. Lý Trạch Nam nhanh chóng ôm Diệp Tuyền để thoát khỏi nguy hiểm. Tuy nhiên chân của Diệp Tuyền vẫn bị bong gân và Lý Trạch Nam đã cõng cô đi. Khi cả hai đều chưa trở về, Hà Vũ Thừa đã lo lắng và đi tìm họ. Phát hiện Lý Trạch Nam đang cõng Diệp Tuyền về để làm cho Từ Quốc Nhân chi trả tiền thuốc. Hà Vũ Thừa đặc biệt yêu cầu Diệp Tuyền phải tỏ ra đau đớn hơn. Tuy nhiên Lý Trạch Nam nói rằng Áo Khả sẽ chịu toàn bộ chi phí y tế. Hà Vũ Thừa không đồng tình, ngang nhiên bảo rằng Diệp Tuyền đau khắp người và cần được bác sĩ kiểm tra, nhưng cuối cùng đã bị bác sĩ phát hiện ra. Diệp Tuyền không thể đi được và Hà Vũ Thừa đi tìm xe lăn cho cô. Lý Trạch Nam đã ôm cô lên khiến Hà Vũ Thừa có vẻ hơi chán chường, cảm thấy mình đã lại bỏ lỡ. Lý Trạch Nam phải đi sớm vì có việc. Và khi Hà Vũ Thừa đang đẩy Diệp Tuyền đi, họ đột nhiên gặp Từ Quốc Nhân và Hân Hạ. Từ Quốc Nhân nói gì đó về mẹ của chúng ta khiến cả hai nhìn nhau và rất ngạc nhiên trước tin tức này. Sau khi Lý Trạch Nam bước vào, anh ta nhìn Hà Vũ Thừa một cách hống hách và Hà Vũ Thừa chỉ có thể nói lời tạm biệt với Diệp Tuyền và rời đi. Lý Trạch Nam mang theo thức ăn nói rằng nhà không có khí ga nên muốn mượn bếp của Diệp Tuyền. Diệp Tuyền rất nhiệt tình đồng ý, nói rằng bếp cũng thuộc về anh ấy. Lý Trạch Nam chuẩn bị nấu món thịt nhúng cay. Tứ Xuyên nói rằng
Gần đây anh ta đã gặp một số khách hàng yêu thích ẩm thực si chuẩn, nhưng anh ta tự mình lại không chịu nổi độ cay. Diệp Tuyền liền đứng dậy giúp đỡ hai người hoàn thành món ăn, và Diệp Tuyền rất chăm chỉ chụp một bức ảnh cùng nhau, có chút tình cảm mập mờ khi họ ngồi cạnh nhau. Ngày hôm sau Diệp Tuyền phát hiện ra rằng chân cô không còn đau nữa, nhưng khi gặp Lý Trạch Nam cô lại giả vờ đau. Cô muốn đến phòng máy để xem video nhưng sợ Lý Trạch Nam sẽ đưa ra ý kiến, nên Lý Trạch Nam phải hứa sẽ không nói gì cô mới cho anh đưa đi. Diệp Tuyền và Hà Vũ Thừa đang cắt video, Lý Trạch Nam lại thay đổi quan điểm và không ngừng đưa ra ý kiến. Dù là điều gì Hà Vũ Thừa cũng đều phản đối. Diệp Tuyền liền nhắc nhở Lý Trạch Nam, Hà Vũ Thừa cuối cùng cũng bỏ cuộc, nói rằng chỉ nghe ý kiến của bên thuê mướn. Họ đã sử dụng bài hát của Quý Như Tinh cho phần nhạc nền, vì anh ấy là người đại diện quảng cáo và bài hát rất phù hợp với video. Sau khi cắt xong video, Lý Trạch Nam và Hà Vũ Thừa tranh nhau đưa Diệp Tuyền về nhà. Diệp Tuyền đứng giữa cả hai và cảm thấy rất khó xử, nhưng cuối cùng với tư tưởng là không làm phiền bên thuê mướn, cô chọn Lý Trạch Nam. Khi trở về nhà, Lý Trạch Nam không có gì để nói nên tìm cách thảo luận về việc quảng bá với Diệp Tuyền, nhưng cuối cùng thực sự không có gì để nói khiến Diệp Tuyền cảm thấy rất bất lực. Hà Vũ Thừa gọi điện thoại cho Diệp Tuyền thông báo rằng cô đã trở nên nổi tiếng. Hình ảnh cô ngã xuống ngày hôm đó quê hương cô tải lên mạng, và các fan của cặp đôi Diệp Tuyền và Lý Trạch Nam đều phát điên lên. Quách Thiên Lỗi và Nghiêm Lena khích lệ họ đến với nhau, nhưng Hà Vũ Thừa không vui, thẳng thừng nói rằng họ không hợp nhau. Hân Hạ cảnh báo Diệp Tuyền rằng theo quy tắc nghề nghiệp cả hai bên không được phép hẹn hò, nếu không hậu quả sẽ rất nghiêm trọng. Lý Trạch Nam thấy video anh hùng cứu mỹ nhân và Thiên Vũ cũng thấy anh ta kéo Lý Trạch Nam vào đề tám, nhưng Lý Trạch Nam đuổi anh ta đi và xem video với một nụ cười hiền lành. Một bà lão đến công ty tìm con dâu của mình. Qua đó mọi người mới biết mối quan hệ giữa Từ Quốc Nhân và Hân Hạ. Mọi người hoảng loạn và tìm cách rời khỏi, không ai có thể tưởng tượng được rằng họ là một cặp vợ chồng. Diệp Tuyền và Hà Vũ Thừa cũng tin tưởng vào điều mình đã thấy tại bệnh viện ngày đó. Mẹ Su đến đưa canh gà cho Hân Hạ. Từ Quốc Nhân và Hân Hạ thực sự không muốn thông báo việc này cho mọi người, nhưng vì mọi người đã biết nên không cần phải giấu giếm nữa. Sau khi video được tải lên hiệu quả khá tốt, mọi người đang định tổ chức một bữa tiệc để ăn mừng khi đột nhiên nhận được thư của luật sư. Họ không mua bản quyền cho bài hát của Quý Như Tinh trong đoạn cuối video, vì vậy họ định kiện công ty ID88 về vi phạm bản quyền. Diệp Tuyền nhớ lại lúc cô đã cho Hân Hạ xem video và tưởng rằng cô ấy đã giải quyết vấn đề bản quyền. Tuy cô có trách nhiệm lớn nhất trong vụ việc này nhưng người phê duyệt cuối cùng vẫn là Hân Hạ. Hà Vũ Thừa liền đứng ra bảo vệ Diệp Tuyền, chỉ rõ rằng việc quan trọng nhất bây giờ là giải quyết vấn đề. Quách Phong gọi điện thoại cho Từ Quốc Nhân và Diệp Tuyền để họ đến họp. Video đã được hạ xuống khẩn cấp và Diệp Tuyền hy vọng họ sẽ cho cô thêm thời gian để có được bản quyền. Công ty quản lý của Quý Như Tinh là một trong những công ty được công nhận là khó tiếp cận nhất trong ngành và tính cách của Quý Như Tinh cũng rất kỳ cục. Mặc dù vậy, Diệp Tuyền vẫn đảm bảo sẽ hoàn thành và Quách Phong cho họ thêm 3 ngày nếu không sẽ tuân theo hợp đồng. Tuy nhiên ngay khi Diệp Tuyền và Từ Quốc Nhân rời đi, Quách Phong đã yêu cầu Lý Trạch Nam soạn thảo thỏa thuận bồi thường và còn nhắc nhở anh ta không nên quên rằng anh ta là bên thuê mướn. Trong quá trình tìm kiếm đồ, Nghiêm Lena vô tình phát hiện ra một món đồ trong ngăn kéo của Hân Hạ và ngay lập tức nhận ra rằng cô ấy đang mang thai. Cô nhanh chóng giúp Hân Hạ đổi nước và làm các công việc nặng nhọc. Lý Trạch Nam đã tìm đến luật sư nhưng vẫn cần phải thương lượng với bên kia. Hồ Nhã Ni mời Diệp Tuyền đi ăn, khuyến khích cô ấy dù có gặp phải vấn đề gì cũng cần phải ăn uống đầy đủ. Hân Hạ và mẹ chồng của cô cũng đang ăn ở đó. Mẹ chồng nói rằng vì sức khỏe của đứa bé trong bụng Hân Hạ không nên kén chọn thức ăn. Diệp Tuyền nghe vậy thấy rất ngạc nhiên, hai người gặp nhau trong tình huống khá ngượng ngùng. Hồ Nhã Ni nhận ra rằng Hân Hạ có lòng tự trọng cao và ngăn Diệp Tuyền không được tiếp cận. Diệp Tuyền cảm thấy hơi buồn và Hà Vũ Thừa đưa cô lên sân thượng để hít thở không khí. Tuy nhiên Diệp Tuyền vẫn cảm thấy buồn và cảm thấy không đáng giá. Nghĩ về việc trong thành phố lớn này cô không có ngôi nhà nào thuộc về mình. Mặc dù vậy cô chỉ báo cho mẹ mình biết những tin tức tốt và nói rằng cô đang sống rất tốt. Điều này ngẫu nhiên lại được Lý Trạch Nam nghe thấy. Thực ra Diệp Tuyền cũng không chắc chắn về việc với Quý Như Tinh và Lý Trạch Nam cũng không thể giúp đỡ một cách công khai, cô chỉ có thể tự mình giải quyết. Mặc dù không thể giúp đỡ công khai, Lý Trạch Nam vẫn tìm hiểu được lịch trình của Quý Như Tinh. Diệp Tuyền ngay lập tức thông báo cho Hân Hạ và đi tìm người. Hân Hạ lo lắng vì Diệp Tuyền đang căng thẳng, vì vậy cô đã đưa cho Diệp Tuyền vài viên kẹo bông để cổ vũ. Dưới lầu khách sạn có rất nhiều fan bảo vệ cản trở không cho ai vào. Lý Trạch Nam vừa định đi đến khách sạn để tìm Diệp Tuyền thì nghe thấy tên Hà Vũ Thừa được gọi từ đầu dây điện thoại. Hà Vũ Thừa kéo Diệp Tuyền đi ăn và nói rằng anh ấy cũng đã mời một người bạn Quý Như Tinh. Diệp Tuyền vô cùng phấn khích nhưng sau 1 giờ đợi chờ Quý Như Tinh vẫn chưa xuất hiện. Cô không thể không nghi ngờ liệu Hà Vũ Thừa có thực sự quen biết Quý Như Tinh không, và thậm chí nói rằng cô sẽ thông báo việc bỏ fan Quý Như Tinh ngay trước mặt anh ấy. Sau một tiếng ồn ào từ đám fan, Quý Như Tinh xuất hiện và sau một cuộc tranh luận ngắn với Hà Vũ Thừa, anh ấy ngồi xuống ăn cùng họ khiến Diệp Tuyền ngỡ ngàng. Quý Như Tinh tỏ ra rất rộng lượng, không đòi hỏi vấn đề bản quyền nữa, chỉ cần họ thêm vào 2 đĩa thịt anh ấy sẽ cho họ toàn bộ bản quyền của bài hát. Diệp Tuyền và Quý Như Tinh chụp ảnh cùng nhau và gửi cho Nghiêm Lena xem. Nghiêm Lena cũng theo đuổi Hà Vũ Thừa và nói muốn gặp Quý Như Tinh. Từ Quốc Nhân và Hân Hạ gần đây có cư xử kỳ lạ. Quách Thiên Lỗi luôn cảm thấy họ có điều gì đang giấu mình, và cả Diệp Tuyền lẫn Nghiêm Lena đều có vẻ hiểu rõ. Do vấn đề về bản quyền, uy tín của công ty trong ngành đã bị ảnh hưởng. Quách Phong một lần nữa nhắc nhở Lý Trạch Nam rằng nếu công ty đối tác không có khả năng không cần phải tiếp tục theo đuổi, để tránh bị đánh giá không tốt trong tương lai. Lý Trạch Nam gật đầu để thể hiện anh ấy đã hiểu. Trong khi đó số lượng truy cập của kênh Triết Nhã Hiên không tốt.
Gần đây phần bình luận dưới video cũng chỉ toàn là những phản hồi tiêu cực. Vì Hồ Nhã Ni phải đi công tác, cô ấy đã để Diệp Tuyền quản lý đội, nhưng chính vì điều này mà mọi người không tôn trọng cô và sức nóng cũng giảm đi. Lý Trạch Nam nhanh chóng ngừng lại và gọi điện thoại cho Hồ Nhã Ni. Hồ Nhã Ni với tư cách là người đứng đầu hết sức cứng ngắc, và vấn đề về lưu lượng truy cập là việc mà Lý Trạch Nam cần phải giải quyết. Lý Trạch Nam đến ID 88 tìm Diệp Tuyền. Cô và Hà Vũ Thừa đang chuẩn bị quay video tiếp theo. Lý Trạch Nam với bộ mặt không vui nói rằng không cần phải quay video nữa. Việc họ làm chỉ sẽ làm hỏng Triết Nhã Hiên và thái độ của anh ấy cũng rất xấu. Diệp Tuyền quyết định không quay video nữa, nhưng Lý Trạch Nam vẫn ngăn cô lại để nói rõ ý kiến của mình. Diệp Tuyền đã không vui từ đầu và với cách Lý Trạch Nam nói chuyện cô cảm thấy càng thêm bất bình. Diệp Tuyền đã làm việc hết mình cho Triết Nhã Hiên thức đêm đến khuya mỗi ngày, nhưng Lý Trạch Nam không biết điều đó. Hà Vũ Thừa nhanh chóng đập quyển sổ ghi chép đầy ghi chú của Diệp Tuyền vào mặt anh ấy và chạy ra ngoài. Lý Trạch Nam nghĩ đến những lời Diệp Tuyền nói khi cô ấy cảm thấy bất bình và lo lắng một chút, chỉ có thể gửi tin nhắn xin lỗi cho Diệp Tuyền. Cuối cùng sau khi ngần ngại một lúc, anh ấy vẫn hỏi cô ấy về tiến độ của kế hoạch. Diệp Tuyền đang ăn tối với Hà Vũ Thừa nhận được tin nhắn mà không biết phải trả lời thế nào. Tuy nhiên những điều Lý Trạch Nam nói cũng có lý. Hồ Nhã Ni tin tưởng cô đến mức để cô quản lý tài khoản video, nên cô phải cố gắng hơn nữa để không phụ lòng Hồ Nhã Ni. Lý Trạch Nam đã chờ một lúc lâu mà không nhận được phản hồi từ Diệp Tuyền. Đang chuẩn bị gọi điện thoại thì Diệp Tuyền đến gõ cửa để xin lỗi về việc hôm nay và hy vọng anh ấy sẽ cho cô một cơ hội nữa. Lý Trạch Nam cũng xin lỗi vì hôm nay anh ấy cũng có phần sai. Hơn nữa mối quan hệ giữa họ không chỉ là quan hệ đối tác. Diệp Tuyền cảm thấy không vui và muốn uống bia để làm dịu mình. Lý Trạch Nam tìm 2 lon bia từ tủ lạnh. Diệp Tuyền tìm ra mì khô từ tủ lạnh vào bếp nấu mì lạnh gà tứ xuyên và ăn cùng Lý Trạch Nam. Nói về việc tại sao anh ấy thích vẽ truyện tranh. Lý Trạch Nam nói khi còn nhỏ bố mẹ anh ấy đang làm việc xa nhà nên anh ấy vẽ truyện tranh ở nhà một mình. Sau khi đến Thượng Hải do không có tiền nên anh ấy đã gửi bài viết để kiếm tiền thù lao từ các tạp chí. Từ đó dần dần trở thành thói quen. Trước khi đi ngủ, Diệp Tuyền nhận được tin nhắn từ Thiên Vũ nói rằng Quách Phong rất không hài lòng với họ. Lý Trạch Nam phải chịu hết áp lực nên mới có thái độ không tốt với cô. Diệp Tuyền muốn thuê người mẫu nam để tìm Quách Thiên Lỗi để được hoàn tiền. Nhưng dù cô có nói thế nào đi nữa thì Quách Thiên Lỗi cũng không đồng ý. Quách Phong muốn tìm người khác để tiếp quản dự án của Triết Nhã Hiên, nhưng Lý Trạch Nam mong muốn Quách Phong đưa thêm thời gian cho mình. Anh ấy chắc chắn sẽ giải quyết được vấn đề về độ hot sau này. Quách Phong cũng đồng ý. Lý Trạch Nam hàng ngày đều yêu cầu Diệp Tuyền chỉnh sửa đề án, khiến Diệp Tuyền suốt ngày chỉ nghĩ về công việc. Nghiêm Lena nghĩ rằng Lý Trạch Nam có thể thực sự thích Diệp Tuyền nhưng nghĩ lại cảm thấy không hợp lý. Nếu không thì Áo Khả và ID 88 đã trở thành đối tác chiến lược từ lâu. Hai người đang ăn cơm, Lý Trạch Nam vào mua cà phê, cả hai cúi người muốn chạy nhưng lại bị phát hiện. Lý Trạch Nam đến để giám sát công việc, nhưng ngay trước khi bắt đầu quay thì nam diễn viên lại không đến. Vì vậy anh ấy chỉ có thể tham gia vào vai trò đó. Diệp Tuyền lo lắng rằng điều này có thể gây rắc rối cho anh ấy. Lý Trạch Nam có thể nấu món thịt kho đông pha và món đầu tiên anh ấy học cũng là thịt kho đông pha, vì anh ấy muốn làm món đó cho người mình quan tâm nhất. Lý Trạch Nam nhìn Diệp Tuyền với ánh mắt đầy tình cảm khiến Hà Vũ Thừa cuốn mắt lên trời. Sau khi quay xong video, mọi người tụ tập lại ăn lẩu. Video mà Lý Trạch Nam quay đã trở nên nổi tiếng trở lại, nhưng anh chỉ có thể ăn nước dùng cơ bản. Mọi người đều không có nhiều khẩu phần nên đã nhanh chóng tìm một nồi khác để làm đáy lẩu mala. Lý Trạch Nam ngồi bên phía nồi nước dùng cơ bản có phần hơi buồn. Nhìn thấy điều đó, Diệp Tuyền đã chẳng lấy một miếng thịt cho anh. Nghiêm Lena nhìn thấy và đùa rằng họ đang hẹn hò khiến Diệp Tuyền phải nhanh chóng phủ nhận. Tối đó khi Diệp Tuyền trở lại công ty để lấy hộp cơm, mình đã quên cô nghe thấy một số âm thanh kỳ lạ. Lý Trạch Nam nghe thấy tiếng động và nhanh chóng đi vào nhưng không phát hiện ra gì cả. Quách Thiên Lỗi chỉ thở phào nhẹ nhõm khi họ rời đi. Còn vài ngày nữa là đến ngày lĩnh lương, nhưng một thành viên của nhóm người tiêu hết lương ngay khi nhận. Diệp Tuyền gần đây sống khá khó khăn, cảm giác như bước chân vào bẫy tử thần. Lý Trạch Nam thấy cô ăn bánh ớt vào buổi sáng nên đã mời cô ăn sáng, làm Diệp Tuyền cảm thấy rất cảm động và hứa rằng khi có tiền cô sẽ mời anh ăn một bữa tối hoành tráng, khiến anh phải cảm thấy hơi bất ngờ với sự trẻ trung của cô. Đến công ty, Diệp Tuyền kể cho mọi người nghe về việc cô đã gặp kẻ trộm vào tối hôm trước. Nghiêm Lena dự định sẽ liên lạc với Từ Quốc Nhân để đặt máy quay video cho công ty. Quách Thiên Lỗi có chút hoảng hốt và ngay lập tức đề xuất dọn đến công ty để giữ nhà cho ID 88 nhưng không được chấp nhận. Diễn viên Diệp Tuyền nghĩ rằng cô có thể trở thành một bên đặt hàng, nhưng trước mặt hướng tiền cô còn thấp hơn một bên cung cấp. Cảm giác tự ti đến không còn lời nào để diễn tả. Lý Trạch Nam an ủi cô rằng chỉ cần chịu đựng một thời gian, nếu hoàn thành tốt dự án này, ID 88 sẽ trở thành nhà cung cấp hàng đầu ở trong nước. Nếu họ phục vụ tốt Hướng Tiền, họ sẽ có nhiều đạo diễn hợp tác hơn. Hướng Tiền đòi hỏi một chiếc xe buýt nhưng Quách Thiên Lỗi không thể cung cấp. Hướng Tiền sau đó ngừng việc quay và đòi thêm tiền. Từ Quốc Nhân và Quách Thiên Lỗi đều tức giận, tất cả tiền dự trữ của công ty và lương của mọi người đều đã được trả cho Hướng Tiền. Từ Quốc Nhân nghĩ mình nên thương lượng với Áo Khả về việc ai sẽ chịu thiệt hại, không muốn mọi người phải gánh. Nhưng Quách Thiên Lỗi không thể nuốt lời, nắm lấy số tiền đặt cọc là 300.000 và đưa cho Từ Quốc Nhân. Tại sao họ không thể tự làm? Diệp Tuyền nhanh chóng bày tỏ rằng cô không muốn lương, và Nghiêm Lena và Hà Vũ Thừa cũng đều có cùng suy nghĩ, họ có thể tự quay. Ban đầu Từ Quốc Nhân cảm thấy rất chán chường, nhưng khi thấy mọi người như vậy anh ấy rất xúc động. Tuy nhiên anh ấy không muốn mọi người mạo hiểm, nhưng mọi người đều sẵn lòng cùng Từ Quốc Nhân chiến đấu. Mọi ý tưởng sáng tạo đều do mọi người nghĩ ra, không ai hiểu hơn họ. Cuối cùng Từ Quốc Nhân đã gật đầu.
Hân Hạ lau nước mắt và gọi mọi người thức dậy, còn vấn đề là họ sẽ tìm đạo diễn ở đâu. Quách Thiên Lỗi đã mời một chủ cửa hàng bánh bao nghệ thuật, mong muốn anh ấy giúp đỡ trong việc diễn xuất làm đạo diễn. Chủ cửa hàng rất lo lắng vì sợ bị phát hiện. Từ Quốc Nhân đã dạy anh ấy 4 cử chỉ ID 88 đã chuẩn bị cẩn thận cho việc quay hôm sau. Ngày hôm sau Quý Như Tinh đến nơi quay, Hà Vũ Thừa giới thiệu anh với mọi thành viên trong công ty và sau đó bắt đầu quay. Từ Quốc Nhân và Hân Hạ nhắc nhở chủ cửa hàng nhiều lần nếu có thể ít nói thì hãy ít nói. Vương Tổng và Lý Trạch Nam đến nơi để giám sát khiến chủ cửa hàng mất tự tin. Từ Quốc Nhân chỉ dẫn chủ cửa hàng diễn xuất bằng cử chỉ như Lý Trạch Nam đã phát hiện ra. Vào giờ ăn trưa, Lý Trạch Nam mang một chồng hộp cơm và ngồi đối diện với Diệp Tuyền. Quách Thiên Lỗi tự nhiên cảm thấy căng thẳng và chạy đi. Diệp Tuyền cũng cảm thấy căng thẳng và không biết nói gì. Nhưng Lý Trạch Nam đã nhận ra và hỏi cô mức giá để thuê đạo diễn đó là bao nhiêu. Nếu Vương Tổng biết về điều này mọi chuyện sẽ kết thúc. Tất nhiên Lý Trạch Nam sẵn lòng giúp đỡ. Hai người nói đùa với nhau trong khi Hà Vũ Thừa nhìn thấy tình huống này và cảm thấy buồn lòng. Mọi người vui mừng khi quảng cáo được công nhận và còn được Áo Khả đánh giá là nhà cung cấp cấp độ S. Mọi người dự định đi ăn tối để ăn mừng nhưng Diệp Tuyền đã hẹn với Lý Trạch Nam nên không tham gia. Khi Diệp Tuyền nhìn thấy quảng cáo bên lề đường, cô rất phấn khích và tự hỏi liệu mẹ cô có thể thấy nó không. Thực ra khi tác phẩm đầu tay của Lý Trạch Nam được phát sóng, anh còn phấn khích hơn. Vì thành tựu lớn nhất của một nhà làm quảng cáo là khi tác phẩm của họ được công chúng biết đến, và Diệp Tuyền đã làm được điều đó. Diệp Tuyền mới vào nghề chưa lâu nhưng đã thành công, trong khi Lý Trạch Nam đã làm việc tại Áo Khả 3 năm mới có tác phẩm đầu tay dưới tên mình. Diệp Tuyền rất biết ơn Lý Trạch Nam, nếu không có anh cô cũng không thể hoàn thành bộ phim này. Để biểu lời cảm ơn và vì tác phẩm họ đã cùng hoàn thành, hai người ôm nhau trong tên của tình bạn. Nhưng cảnh này lại được máy quay ở góc khuất ghi lại. Diệp Tuyền xem phim kinh dị vào giữa đêm và đúng lúc mất điện tại nhà, tiếng la hét của ma quỷ làm cho Lý Trạch Nam hoảng sợ và chạy đến gõ cửa. Lý Trạch Nam cũng không sửa được, chỉ có thể định gọi cho ban quản lý sau. Lý Trạch Nam mời Diệp Tuyền đến nhà mình nhưng lại gặp rắc rối vì anh quên không mang theo chìa khóa. Diệp Tuyền leo qua ban công một cách thuần thục nhưng không ngờ Lý Trạch Nam đã khóa cửa ban công. Công ty mở khóa không nghe điện thoại. Lý Trạch Nam không thể về nhà, Diệp Tuyền chỉ đưa cho anh một tấm chăn và bảo anh nằm trên ghế sofa qua đêm. Với chiều cao gần 1m9, Lý Trạch Nam nằm trên ghế sofa nhỏ đã rất khó chịu, lại còn bị mèo hoang ngoài kia làm phiền và không thể ngủ. Lý Trạch Nam muốn mượn mặt nạ và nút tai từ Diệp Tuyền nhưng cô ngủ say và không thấy tiếng gọi. Lý Trạch Nam sợ tối và không dám đánh thức Diệp Tuyền nên anh quyết định nằm trên sàn nhà phòng cô. Sáng hôm sau khi Diệp Tuyền xuống giường, cô dẫm lên Lý Trạch Nam và cả hai đều hét lên vì sợ hãi. Lý Trạch Nam cả ngày đều không cảm thấy thoải mái. Thiên Vũ nghe nói anh ấy ngủ ở nhà của Diệp Tuyền tối qua và nghi ngờ, thậm chí đã định mua thực phẩm bổ dưỡng cho anh. Lý Trạch Nam giải thích một cách bất đắc dĩ rằng họ ngủ riêng biệt. Lý Trạch Nam thực sự không hiểu Diệp Tuyền đang nghĩ gì và Thiên Vũ cũng không thể giải thích, nhưng đã đảo ngược tình hình để tò mò về mối quan hệ giữa anh và Diệp Tuyền. Mỗi khi nhắc đến Diệp Tuyền, Lý Trạch Nam không thể cưỡng lại nụ cười. Diệp Tuyền hôm nay cũng cảm thấy tinh thần không khỏe, sớm đã nằm trên bàn làm việc để nghỉ ngơi. Từ Quốc Nhân nói rằng bên A chưa trả tiền cuối, yêu cầu Diệp Tuyền hỏi Lý Trạch Nam xem có chuyện gì và còn tặng cô ấy một hộp bánh trung thu. Diệp Tuyền cảm thấy phiền lòng ngồi ăn ở cửa hàng tiện lợi. Hà Vũ Thừa nhận ra cô ấy không muốn gặp Lý Trạch Nam và đoán rằng họ chắc chắn đã xảy ra chuyện gì tối qua. Diệp Tuyền giật mình, liệu cô ấy có biểu hiện rõ ràng đến vậy không? Hà Vũ Thừa cảm thấy đau lòng Diệp Tuyền có thể cảm nhận được điều gì. Cô ấy thậm chí không nhận biết anh ta thích cô ấy, nhưng Hà Vũ Thừa không nói ra, buồn bã chạy đi ăn lẩu và uống rượu. Và tình yêu mà anh ta không thể bày tỏ chỉ có thể chia sẻ với búp bê. Nếu không thể làm cho một cô gái hạnh phúc thì hãy chúc phúc cho cô ấy. Diệp Tuyền cuối cùng đã chuẩn bị tâm lý và đến tìm Lý Trạch Nam với hộp bánh trung thu. Nhưng Lễ Tân nói anh ấy đang học và nhiều người đã chú ý đến cô ấy trên đường, khiến Diệp Tuyền cảm thấy không thoải mái. Khi đến nơi phòng ăn, Diệp Tuyền kiểm tra lớp trang điểm của mình và chắc chắn không còn gì làm cô buồn chán. Hóa ra hình ảnh Diệp Tuyền ôm Lý Trạch Nam đã được đăng trên mạng và toàn ngành đang lan truyền rằng dự án của 88 ai đệ là do Diệp Tuyền sử dụng biện pháp đặc biệt để giành lấy. Châu Phong rất tức giận về điều này, nhưng tập đoàn muốn yêu cầu giải thích vì giá quảng cáo và chi phí không phù hợp. Có sự chênh lệch hàng trăm nghìn ngụ ý Lý Trạch Nam đã tham ô. Lý Trạch Nam đã chuẩn bị sẵn sàng báo cáo tài chính, mỗi khoản đều được ghi chép rõ ràng, mà không có bất kỳ báo cáo tài chính mờ ám nào. Công ty không còn điều tra sổ sách, nhưng nếu như điều này xảy ra một lần nữa, tình hình của Lý Trạch Nam sẽ rất nguy hiểm. Thiên Vũ đã kể cho Diệp Tuyền về sự việc này. Diệp Tuyền rất lo lắng cho Lý Trạch Nam. Thiên Vũ khuyên cô nên lo lắng cho chính mình. Bây giờ cô ấy là kẻ thù của tất cả mọi người tại Olympic. Diệp Tuyền cảm thấy lo lắng nhưng lần này cô ấy đến để thu tiền. Lý Trạch Nam và Châu Phong đã đến văn phòng riêng tư, đã gửi tin nhắn cho Thiên Vũ yêu cầu anh ta đưa Diệp Tuyền đi. Lý Trạch Nam thừa nhận mình là bên A của Diệp Tuyền và cũng là chủ nhân của cô. Châu Phong nhắc nhở anh ta nên hiểu biết để chọn lựa cùng Diệp Tuyền giữ khoảng cách. Cả ngày Diệp Tuyền đều lo lắng cho Lý Trạch Nam. Cuối cùng khi nghe có tiếng động từ căn hộ bên cạnh mới dám gọi điện cho anh. Hai người gặp nhau trên ban công, Diệp Tuyền sợ sẽ lại bị chụp lén, muốn giữ khoảng cách với anh. Thực ra cô ấy không sao cả, nhưng Lý Trạch Nam làm việc ở tập đoàn Áo Khả chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến anh. Điều Lý Trạch Nam quan tâm không phải vấn đề khác mà là Diệp Tuyền rất lo lắng cho chính mình. Anh bảo Diệp Tuyền đừng lo, anh sẽ giải quyết vụ này. Diệp Tuyền nói chuyện này cũng liên quan đến cô. Nếu thật sự không thể giải quyết, họ sẽ giải thích trực tiếp với mọi người. Họ chỉ có mối quan hệ đối tác và hàng xóm bình thường. Lý Trạch Nam hơi thất vọng, chỉ có mối quan hệ như vậy sao? Trong lòng Diệp Tuyền đập nhanh khi nhìn vào mắt anh.
Trong giấc mơ hai người đang ở trong một không gian mơ màng, xung quanh là những bong bóng màu hồng. Diệp Tuyền cuối cùng cũng dũng cảm tỏ tình với Lý Trạch Nam, nhưng cô phải đối mặt với khoảng cách giữa họ. Tỉnh giấc Diệp Tuyền không biết phải khóc hay cười. Lý Trạch Nam ở căn hộ bên cạnh vẫn tiếp tục vẽ truyện tranh về câu chuyện của họ và đặt tên là Người hàng xóm bên cạnh. Sáng sớm Diệp Tuyền bị Lý Trạch Nam làm phiền anh đeo khẩu trang, vì bị dị ứng toàn thân đỏ ra và muốn Diệp Tuyền đi mua thuốc cùng. Trên đường về, sau khi mua thuốc, họ tình cờ gặp Hồ Nhã Ni. Hồ Nhã Ni thấy họ gần gũi như đã hẹn hò, chê bai họ tiến triển nhanh. Diệp Tuyền cố giải thích nhưng Lý Trạch Nam thấy rất vui. Sau khi mua thuốc về nhà, Lý Trạch Nam kêu đói và muốn Diệp Tuyền nấu cơm cho anh. Diệp Tuyền không muốn nhưng vẫn phải làm. Cô không thể tưởng tượng rằng mối quan hệ giữa họ không còn là đối tác mà cô vẫn bị tra tấn. Khi Lý Trạch Nam thấy hình ảnh Diệp Tuyền đi hẹn hò trên mạng xã hội, anh không còn bình tĩnh nữa và nói rằng anh sẽ đến quán hẹn hò vào ngày mai. Diệp Tuyền cũng đáp trả một cách mạnh mẽ, thậm chí còn trò chuyện với người khác trước mặt anh. Từ Quốc Nhân và Diệp Tuyền cũng gặp khách hàng tại đây là Tổng Lin. Trong lúc ăn tối, ông không ngừng nhìn Diệp Tuyền và sau đó đặt ra yêu cầu, muốn người liên lạc với đối tác để trao đổi về quảng cáo và muốn Diệp Tuyền giao hợp đồng. Từ Quốc Nhân và Diệp Tuyền rất vui mừng và ngay lập tức đồng ý. Khi Diệp Tuyền từ phòng vệ sinh trở ra, Lâm Tổng cố tình nắm tay cô một cách âu yếm. Diệp Tuyền cuối cùng cũng nhận ra rằng có tin đồn trong giới, cô đạt được vị trí thông qua các biện pháp không chính đáng khiến cô cảm thấy khá khó chịu trong lòng. Lâm Tổng khiêu khích không được nên đã đụng vào Diệp Tuyền và mắng chửi trước mắt mọi người, chế nhạo rằng dự án của Áo Khả là kết quả của việc cô ta ngủ với ai đó. Khi Lý Trạch Nam chứng kiến cảnh này, anh không nói một lời nào và lao vào đánh Lâm Tổng. Lý Trạch Nam và Diệp Tuyền rời đi cùng nhau. Trong thế giới này mọi thứ đồng thời rất lớn và nhỏ bé. Diệp Tuyền không hiểu tình yêu là gì, nhưng vào lúc này cô ấy muốn cùng Lý Trạch Nam đi mãi mãi. Sự việc Diệp Tuyền không gặp rắc rối hôm nay là điều may mắn nhất. Cô ấy rất lo lắng khi phản kháng, sợ mất việc làm, nhưng cuối cùng dù cô ấy có phải ngủ trên đường phố vào ngày mai, cô ấy cũng không thể để Lâm Tổng lợi dụng. Lý Trạch Nam kể về những kỷ niệm khi anh mới đến Thượng Hải. Anh thường đến nhà hàng của chị Hà ăn cơm. Một lần hai tên say rượu làm phiền chị Hà và mặc dù Lý Trạch Nam rất sợ hãi, anh vẫn đứng ra bảo vệ. Diệp Tuyền rất cảm động bởi ngày nay người sẵn lòng bảo vệ người khác ngày càng ít đi. Sau một hơi rượu, Lý Trạch Nam nói với Diệp Tuyền rằng cô ấy đặc biệt hơn những người khác. Không lâu sau, không khí trở nên căng thẳng khi Diệp Tuyền nói cô ấy là đối tác của anh. Lý Trạch Nam hiểu khó khăn của việc một cô gái phải tự lập. Nếu anh không giúp đỡ, có lẽ cô ấy sẽ hoàn toàn mất hy vọng. Anh muốn Diệp Tuyền luôn giữ vững lòng can đảm, điều này rất quan trọng với anh. Khi Diệp Tuyền đến công ty sáng hôm sau, cô lo lắng Lâm Tổng sẽ tạo rắc rối. Lúc này giám đốc gọi điện xin lỗi cô, người ta nói Lâm Tổng đang nằm viện và khi anh ấy bình phục anh ấy sẽ đến xin lỗi. Khi Lý Trạch Nam đã sắp xếp xong hành lý của mình để rời đi, anh ấy đã giới thiệu Diệp Tuyền cho bộ phận thiết kế. Diệp Tuyền về nhà và thấy Lý Trạch Nam đang ăn mì bên đường. Nghe nói anh ấy đã từ chức và tưởng anh ấy đã bị sa thải. Lý Trạch Nam vội vã giải thích rằng đó là quyết định của chính anh. Nghe anh nói mục tiêu tiếp theo của mình là đi chơi, Diệp Tuyền càng lo lắng hơn. Mặc dù anh ấy có tiền tiết kiệm nhưng sẽ có một ngày nào đó tiền sẽ hết. Diệp Tuyền luôn lo lắng rằng Lý Trạch Nam từ chức vì cô và cô đã tìm kiếm trên mạng việc làm. Cô bất ngờ phát hiện ra một email trong hộp thư của mình từ Áo Khả mời cô phỏng vấn, cảm giác như cô đã may mắn. Ngày tiếp theo, Diệp Tuyền mang theo tài liệu cô đã chuẩn bị suốt đêm đến cho Lý Trạch Nam, yêu cầu anh nộp hồ sơ xin việc cho mọi công ty. Tuy nhiên Lý Trạch Nam không thèm nhìn anh, chỉ muốn cô đi chơi với mình. Khi Lý Trạch Nam leo nửa chặng núi, anh đã mệt mỏi và nằm xuống kêu ca muốn về nhà. Diệp Tuyền trêu rằng anh ta yếu đuối và để chứng minh bản thân, Lý Trạch Nam lập tức đứng dậy dùng hết sức lực để leo lên đỉnh núi và chuẩn bị cắm trại, nhưng trời lại mưa. Lý Trạch Nam dường như mất trí, quyết tâm cắm trại dưới trời mưa. Không có cách nào khác, Diệp Tuyền đã lập trại trong nhà, treo một chiếc đèn sao, dễ dàng thực hiện ước mơ cắm trại trong nhà và ngắm sao. Diệp Tuyền đang lăn xả gần Lý Trạch Nam hơn, không ngờ không khí mờ ám khiến cô cảm thấy căng thẳng. Cô nhanh chóng đứng dậy và nói muốn lấy đồ ăn nhưng Lý Trạch Nam ngăn cản. Bây giờ anh chỉ muốn Diệp Tuyền ở lại và trò chuyện cùng mình. Thực ra Lý Trạch Nam cũng học thiết kế giống Diệp Tuyền. Tuy nhiên khi mới đến Thượng Hải anh cần phải vững chãi nên đã chọn làm việc ở bộ phận tiếp thị. Mặc dù vậy trong lòng Lý Trạch Nam luôn không cam lòng nên anh đã tự đặt cho mình mục tiêu. Sau 7 năm anh sẽ trở lại làm thiết kế. Và năm nay chính là năm thứ 7, vì vậy việc Lý Trạch Nam từ chức chỉ là bắt đầu. Anh muốn cố gắng vì ước mơ của mình. Diệp Tuyền cảm thấy hơi mất phương hướng, cô nghĩ rằng cô cũng không giỏi về thiết kế lắm. Từ Quốc Nhân công bố việc thăng chức cho Diệp Tuyền thành thiết kế trưởng ID88 và khuyến khích cô tiếp tục nỗ lực. Tuy nhiên trước khi cô kịp cảm thấy xúc động, cô đã bị Từ Quốc Nhân dội một bình nước lạnh từ đầu đến chân. Từ Quốc Nhân rất tốt với cô nên Diệp Tuyền lại một lần nữa do dự. Tuy nhiên lời đề nghị từ Áo Khả đã đến mức lương gấp đôi so với ở ID88 cùng với các phúc lợi khác như đi nước ngoài. Diệp Tuyền xin thêm thời gian để suy nghĩ và Lý Trạch Nam khuyên cô nên tin vào bản thân. Nếu không thử thì sẽ không bao giờ biết mình đã lựa chọn đúng hay sai. Hà Vũ Thừa nghe nói Diệp Tuyền muốn từ chức và đến hỏi, gần đây họ đã trở nên xa cách. Trước đây dù có chuyện gì Diệp Tuyền luôn kể cho anh nghe trước tiên. Diệp Tuyền cười nhẹ, Hà Vũ Thừa là người đầu tiên và cũng là người bạn tốt nhất cô đã gặp khi đến Thượng Hải. Diệp Tuyền muốn ở lại vì không muốn rời bỏ mọi người. Nhưng Hà Vũ Thừa nghĩ rằng nếu cô quyết định như vậy, đó cũng không phải là kết quả mà mọi người mong muốn. Tuy nhiên dù Diệp Tuyền quyết định như thế nào, Hà Vũ Thừa với tư cách là một người bạn tốt sẽ luôn ủng hộ cô. Hân Hạ đến nhà đột ngột, Diệp Tuyền tưởng có vấn đề về công việc, nhưng Hân Hạ đến vì việc chuyển tới Áo Khả. Việc vào Áo Khả là cơ hội mà mọi người quảng cáo đều mơ ước. Hân Hạ không đến để ngăn cản Diệp Tuyền vì dù từ góc độ nào cô ấy cũng nên đi.
Từ Quốc Nhân không biết nên nói thế nào, vì vậy Hân Hạ quyết định sẽ là người xấu xa và đến đây để sa thải Diệp Tuyền, hy vọng cô sẽ không còn bận tâm và tiến lên phía trước. Công ty ID88 sẽ mãi là nhà của Diệp Tuyền. Sau khi nghe hết, Lý Trạch Nam nói với Diệp Tuyền rằng Từ Quốc Nhân và Hân Hạ trước đây cũng là nhân viên của Áo Khả, một người ở phòng tiếp thị và một người ở phòng thiết kế. Sau đó họ từ bỏ công việc và khởi nghiệp. Từ Quốc Nhân đã từng rất nổi tiếng, không thì Châu Phong cũng không giao việc cho anh. Mọi người đều quan tâm đến Diệp Tuyền, cô cũng nên theo đuổi ước mơ của mình. Diệp Tuyền nói với Lý Trạch Nam rằng cô không vào phòng thiết kế mà vào phòng tiếp thị. Đơn giản là cô không muốn làm nhà cung cấp mà muốn làm nhà mua hàng. Quan trọng hơn, cô thích tiếp xúc với khách hàng, trở thành những người quyết định hướng đi của thương hiệu trong tương lai, trở thành giám đốc như anh Lý. Lý Trạch Nam chỉ có thể nhắc nhở cô rằng giám đốc tiếp thị mới không dễ đùa giỡn, khuyên cô nên tự cầu may mắn. Mẹ của Diệp Tuyền đột ngột gọi điện báo rằng cô sẽ đến Thượng Hải ngay ngày mai. Diệp Tuyền nhìn quanh ngôi nhà của mình thấy nó bừa bộn giống như một chuồng lợn và cô đã hoảng sợ đến mức nhảy lên từ chiếc ghế mình đang ngồi. Mẹ Diệp sẽ đến Thượng Hải vào ngày mai. Diệp Tuyền vội vàng nhặt đồ từ khắp nơi trên sàn và nhét vào tủ, cố gắng làm cho nhà sạch sẽ trước khi mẹ Diệp đến. Tiếng ồn ào đã làm cho Lý Trạch Nam ở căn hộ bên cạnh mất tập trung khi nấu ăn. Anh không thể chịu đựng nên đi sang gõ cửa. Khi mở cửa, anh thấy Diệp Tuyền bận rộn dọn dẹp. Trước đó, để cho mẹ Diệp yên lòng, cô luôn nói rằng cô ấy sống trong một ngôi nhà sang trọng và sạch sẽ. Diệp Tuyền nhờ Lý Trạch Nam giúp cô nhét quần áo vào tủ, nhưng vì sức mạnh quá lớn cửa tủ bị gãy. Diệp Tuyền dùng đủ mọi cách để được vào nhà Lý Trạch Nam nhưng bị từ chối. Cuối cùng, để giải quyết vấn đề, Lý Trạch Nam đồng ý đổi phòng với Diệp Tuyền cho vài ngày. Tuy nhiên, anh ta phát hiện ra rằng căn hộ của Diệp Tuyền rất bừa bộn. Sau khi dọn dẹp xong, Lý Trạch Nam qua căn hộ đối diện và thấy Diệp Tuyền đã ngủ say trên ghế sofa. Anh ta đắp cho cô một tấm chăn. Lý Trạch Nam muốn tìm dao cạo râu của mình. Diệp Tuyền nảy lên muốn giúp nhưng suýt té, Lý Trạch Nam kịp thời ôm cô lại. Hai người có một không khí mờ ám nhưng Diệp Tuyền đề xuất đi ăn để giải quyết không khí ngượng ngùng. Ngày hôm sau, Lý Trạch Nam đưa Diệp Tuyền đến ga tàu cao tốc. Khi đến, Diệp Tuyền bảo anh trở về, cô và mẹ sẽ gọi taxi. Lý Trạch Nam cảm thấy rất bối rối và không muốn trở về như vậy. Tuy nhiên, anh cũng lo sợ rằng Diệp Tuyền không muốn mẹ cô biết về mối quan hệ gần gũi giữa họ. Vì vậy, anh giả vờ tình cờ gặp và đề xuất đưa cả hai về nhà. Trong suốt hành trình, mẹ Diệp quan sát Lý Trạch Nam và khuyến khích Diệp Tuyền tìm một bạn trai ở Thượng Hải để cả hai có thể sống cùng nhau. Mẹ cô càng thêm hứng thú khi biết họ không chỉ là đồng nghiệp cũ mà còn là hàng xóm. Khi về đến nhà, Diệp Tuyền cố gắng một mình kéo hành lý nặng của mẹ lên tầng. Mẹ Diệp gọi Lý Trạch Nam giúp đỡ và anh đồng ý, mặc dù Diệp Tuyền có vẻ không muốn. Khi lên tầng, Lý Trạch Nam vô thức tìm chìa khóa để mở cửa, nhưng Diệp Tuyền nhanh chóng kéo anh ra phía sau. Mẹ Diệp mời Lý Trạch Nam ăn cơm, nhưng sau khi anh từ chối nhẹ nhàng, anh cho biết mình sống ngay căn hộ đối diện. Điều này làm mẹ Diệp cảm thấy rất hài lòng. Mẹ Diệp rất hài lòng với nơi ở của Diệp Tuyền. Khi nghe Diệp Tuyền nói rằng Lý Trạch Nam không ăn đồ cay, bà đã cố tình nấu những món không cay và yêu cầu Diệp Tuyền mời Lý Trạch Nam đến nhà ăn cơm. Trong quá trình ăn cơm, mẹ Diệp liên tục gắp thức ăn cho Lý Trạch Nam, khiến Diệp Tuyền cảm thấy mình giống như không phải là con gái ruột của bà. Sau khi ăn xong, mẹ Diệp hỏi Diệp Tuyền liệu Lý Trạch Nam có bạn gái hay không. Để làm mẹ Diệp bỏ ý định đó, Diệp Tuyền nói rằng cô cũng không chắc anh ấy thích con gái hay không. Mẹ Diệp không còn cách nào khác ngoài việc từ bỏ, nhưng bà cũng không muốn thúc đẩy Diệp Tuyền. Bà chỉ mong muốn con gái mình tìm được một người thực sự tốt với cô. Với kinh nghiệm từ một cuộc hôn nhân đã tan vỡ, bà biết rằng trong cuộc sống này chỉ có thể tin vào bản thân mình. Lý Trạch Nam gặp Diệp Tuyền ở chợ đang mua sườn để nấu súp cho mẹ Diệp. Anh nhanh chóng ngăn cô lại và mua những nguyên liệu phù hợp hơn cho món canh. Nhìn bóng lưng chăm chỉ của anh, Diệp Tuyền cảm thấy một cảm giác hạnh phúc tràn về. Khi mẹ Diệp dọn dẹp nhà, bà phát hiện ra một dao cạo và bắt đầu nghi ngờ. Khi Diệp Tuyền và Lý Trạch Nam trở về nhà, họ thấy mẹ Diệp nằm sụp xuống trên sàn. Bác sĩ nói rằng mẹ Diệp bị thiếu sắt nghiêm trọng, dẫn đến những triệu chứng như nhịp tim không đều và thậm chí là bất tỉnh đột ngột. Diệp Tuyền cảm thấy rất tự trách vì cô chưa bao giờ quan tâm đến tình trạng sức khỏe của mẹ. Diệp Tuyền muốn ở lại bên cạnh mẹ Diệp và khuyên Lý Trạch Nam về nhà nghỉ ngơi. Tuy nhiên, Lý Trạch Nam lo lắng cho cô nên anh đã về nhà nấu súp và sau đó trở lại bệnh viện. Lý Trạch Nam mang theo món súp mà anh đã nấu và trở lại bệnh viện. Diệp Tuyền cảm thấy rất cảm kích và không biết phải cảm ơn anh như thế nào. Cô thậm chí bắt đầu nghi ngờ việc mình đến Thượng Hải có phải là một quyết định sai lầm hay không. Khi vừa tốt nghiệp, chú cô giúp cô tìm được một công việc ổn định ở Cẩm Dương thông qua quen biết. Nhưng từ nhỏ Diệp Tuyền luôn muốn khám phá thế giới bên ngoài. Mẹ Diệp đã lựa chọn ủng hộ quyết định của Diệp Tuyền và cô đã quyết định đến Thượng Hải mà không hề do dự. Nhưng giờ đây với tình hình như vậy, cô bắt đầu hối hận. Nếu cô đã ở lại quê nhà từ đầu, cô có thể chăm sóc mẹ Diệp và sẽ biết ngay khi mẹ cô không được khỏe. Bất ngờ Ngô Khải gọi điện và bảo Diệp Tuyền đến công ty ngay lập tức dù đang xảy ra chuyện gì. Lý Trạch Nam bảo Diệp Tuyền đừng lo lắng và đảm bảo anh sẽ giúp đỡ ở bệnh viện. Diệp Tuyền lần nữa bày tỏ lòng biết ơn. Nếu không có Lý Trạch Nam bên cạnh, cô thật sự không biết phải làm gì. Ngày hôm sau khi Diệp Tuyền đến bệnh viện, cô được thông báo rằng mẹ Diệp đã được chuyển sang phòng khác. Điều này do Lý Trạch Nam lo lắng vì người bệnh trong cùng phòng thường hay ngáy và đã xin chuyển phòng. Mẹ Diệp lo lắng về việc tiêu thêm tiền và muốn ra viện ngay, nhưng Diệp Tuyền vì lo lắng cho sức khỏe của mẹ nên không đồng ý. Sau sự việc này, mẹ Diệp càng thích Lý Trạch Nam hơn và đã hỏi rõ liệu anh có thích con gái hay không. Về vấn đề dao cạo tại nhà, Diệp Tuyền giải thích rằng cô sử dụng nó để cạo lông chân. Mẹ Diệp miễn cưỡng tin tưởng nhưng bà cũng nhận ra rằng mối quan hệ giữa Lý Trạch Nam và Diệp Tuyền không phải chỉ là bạn bình thường. Mặc dù Diệp Tuyền lặp đi lặp lại rằng họ chỉ là hàng xóm bình thường,
Nhưng làm sao một người đàn ông có thể quan tâm đến một cô gái mà anh không quen biết? Đến như vậy mẹ Diệp chỉ lo lắng cho Diệp Tuyền và mong muốn cô chịu trách nhiệm với bản thân và người khác. Diệp Tuyền cũng nghĩ về việc sắp xếp lại tình cảm, nhưng với tất cả những thay đổi trong công việc của họ giờ không phải là thời điểm thích hợp. Vì vậy mẹ Diệp không nói thêm gì nữa, chỉ nhắc nhở Diệp Tuyền khi tình cảm đến cô không nên từ chối. Nếu đã cố gắng mà không thể ở bên nhau cô cũng không nên cảm thấy tiếc nuối. Lý Trạch Nam không nói với mẹ Diệp về việc đổi nhà và Diệp Tuyền cảm thấy yên lòng ngay lập tức. Từ Quốc Nhân với vẻ hứng thú đến nơi hẹn, nhưng khi thấy Lý Trạch Nam anh ta bất giác trốn tránh. Điều bất ngờ là Lý Trạch Nam đi thẳng vào và mở lời rằng anh chính là tác giả của đối tác bên B ở cạnh nhà tôi và tiết lộ mục đích của mình. Anh muốn ứng tuyển cho vị trí giám đốc thiết kế tại ID88. Ngày hôm đó sau khi nhận ra rằng quần áo của mẹ Diệp đã rách, Diệp Tuyền đã mua cho bà một bộ váy mới. Tuy nhiên khi mẹ Diệp nhìn thấy giá cả bà nói là không thích nó và muốn Diệp Tuyền trả lại. Bà không muốn trở thành gánh nặng cho con gái mình. Diệp Tuyền cũng không vui, cô chỉ muốn làm điều tốt cho mẹ. Lý Trạch Nam nói với Diệp Tuyền rằng cha mẹ thường quan tâm hơn chúng ta nghĩ. Mặc dù Diệp Tuyền luôn nói với mẹ rằng cô ăn những bữa tiệc sang trọng và ở những căn nhà đẳng cấp, nhưng làm sao cha mẹ có thể không nhận ra rằng cô đang cố tỏ ra mạnh mẽ. Càng làm như vậy mẹ Diệp càng lo lắng hơn. Lý Trạch Nam khuyên Diệp Tuyền nên nói thật lòng và mở lời. Diệp Tuyền cảm thấy như một sự giải thoát và nhận ra rằng sự chân thành chính là phương pháp tốt nhất. Hai người uống rượu và nói chuyện trên mái nhà. Dưới tác động của rượu, Lý Trạch Nam cuối cùng đã nói ra những cảm xúc sâu trong lòng mình. Anh yêu em. Ngày hôm sau khi tỉnh dậy, Diệp Tuyền và Lý Trạch Nam nằm trên cùng một chiếc giường và chưa kịp nghĩ ngợi gì thì đã bị mẹ Diệp đứng trước giường làm họ giật mình. Mẹ Diệp tức giận cầm lấy một cọng hành lớn và đuổi theo để đánh hai người. Lý Trạch Nam giải thích rằng không có chuyện gì xảy ra giữa anh và Diệp Tuyền. Tối qua họ đã uống quá nhiều và chỉ là trở về nhà tựa vào nhau và ngủ ngay trên giường. Mẹ Diệp miễn cưỡng tin tưởng và cảnh báo họ về những việc nên làm và không nên làm, và họ cần phải rõ ràng trong tâm trí mình. Về việc đổi nhà, Lý Trạch Nam nghĩ rằng Diệp Tuyền nên thông báo cho mẹ Diệp. Diệp Tuyền đầy nghi vấn về Lý Trạch Nam. Tại sao anh lại biết Ngô Khải và tại sao anh lại trở thành giám đốc thiết kế của ID88? Lý Trạch Nam trả lời rằng anh và Ngô Khải đã từng làm việc chung từ rất lâu trước đó. Anh muốn gia nhập ID88 và Từ Quốc Nhân cũng rất vui lòng chào đón. Cả hai đều cho rằng họ nên hợp tác với Áo Khả, nên họ cũng không hy vọng Diệp Tuyền sẽ giải quyết dự án của Triết Nhã Hiên. Việc mời cô đến chỉ là để ngồi uống trà trò chuyện và giải trí. Lý Trạch Nam muốn thiết kế nên cần một đội ngũ có sự phối hợp cao. Đối với Diệp Tuyền, việc ở lại công ty không còn nhiều cơ hội phát triển, nhưng đối với Lý Trạch Nam thì khác, anh có thể thúc đẩy ID88 phát triển mạnh mẽ. Lý Trạch Nam không có thời gian để mê mải, anh vẫn còn nhiều ước mơ muốn thực hiện. Tuy nhiên Diệp Tuyền luôn lo lắng cho anh và không cố ý đã nói ra những điều mình suy nghĩ. Trên đường về nhà cả hai đều giữ im lặng. Khi ra khỏi thang máy, Lý Trạch Nam cuối cùng không thể kiềm chế và nói rằng anh có điều muốn nói với Diệp Tuyền. Diệp Tuyền tự động giải thích về việc xảy ra tối hôm trước, nhưng Lý Trạch Nam rất nghiêm túc. Anh nói rằng anh thực sự nghiêm túc với những gì đã xảy ra tối hôm trước, nhưng Diệp Tuyền không đưa ra câu trả lời và tự động trốn trở lại nhà mình. Trái tim của Diệp Tuyền đập nhanh vì lo lắng. Cả đêm Lý Trạch Nam đều đợi câu trả lời từ cô, nhưng anh không biết rằng Diệp Tuyền cũng đang đợi tin nhắn từ anh. Diệp Tuyền và Lý Trạch Nam cùng lúc tìm đến người khác để giải tỏa. Nghiêm Lena hỏi Diệp Tuyền liệu cô có thực sự thích anh hay không. Diệp Tuyền nhớ lại những kỷ niệm giữa hai người và nhận ra rằng trái tim không bao giờ nói dối. Cô thực sự yêu Lý Trạch Nam. Trong hành lang, Diệp Tuyền và Lý Trạch Nam gặp lại nhau. Lý Trạch Nam đề nghị đưa cô đi nhưng Diệp Tuyền từ chối. Lý Trạch Nam cố tình chờ Diệp Tuyền để cùng nhau bước vào thang máy. Vừa vào, Diệp Tuyền nhận được tin nhắn từ mẹ cô. Như một người đã trải qua, mẹ cô nhận ra không khí khó chịu giữa họ. Rõ ràng Lý Trạch Nam đã tỏ tình với Diệp Tuyền. Diệp Tuyền cảm thấy bối rối và nhanh chóng ra khỏi thang máy khi nó mở ra. Từ hôm nay Diệp Tuyền chính thức làm việc tại Áo Khả, tiến thêm một bước gần hơn đến ước mơ của mình. Tuy nhiên vừa gia nhập Áo Khả, Diệp Tuyền đã phát hiện ra mọi thứ không giống như cô đã tưởng tượng. Không chỉ không có chỗ ngồi mà cô còn bị Ngô Khải gửi đi giải quyết vấn đề với Hồ Nhã Ni. Ngay từ sáng sớm cô đã phải mặc đôi giày cao gót và chạy một cuộc đua dài. Từ Quốc Nhân mang theo nhân viên để chào đón đồng nghiệp mới. Đúng là sự tiếp đãi cao cấp nhất của ID88. Mọi người đều không biết đồng nghiệp mới là ai và Từ Quốc Nhân cũng cố ý giữ bí mật. Lý Trạch Nam gọi điện nói muốn gặp Hồ Nhã Ni và sẽ không đến công ty vào buổi sáng, và anh muốn giữ kín việc anh đến công ty. Từ Quốc Nhân liền yêu cầu họ gỡ bỏ biểu ngữ. Diệp Tuyền đã biết từ lâu rằng Ngô Khải sẽ thách thức cô, vì vậy cô đã xem trước tất cả các bộ phim về môi trường làm việc để chuẩn bị. Lý Trạch Nam nhắc nhở cô rằng những người dưới tay Ngô Khải đều có một trái tim ngây thơ và họ thường bị sa thải hoặc tự từ chức do không chịu nổi áp lực. Tuy nhiên Diệp Tuyền không quan tâm lắm. Trên xe, Lý Trạch Nam nhận cuộc gọi anh muốn bán nhà. Lý Trạch Nam tham gia ID88 với tư cách đối tác tự nhiên cần vốn góp. Diệp Tuyền nghe vậy càng lo lắng hơn. Nếu Hồ Nhã Ni không đồng ý tham gia ID88 sẽ mất cơ hội hợp tác với Áo Khả. Vậy không phải là Lý Trạch Nam đã bỏ lỡ mọi thứ sao? Diệp Tuyền muốn tìm Ngô Khải để thảo luận một lần nữa, nhưng Lý Trạch Nam cứng đầu nói rằng kết quả luôn giống nhau dù thảo luận bao nhiêu lần, và anh cũng bảo Diệp Tuyền không can thiệp vào chuyện của mình nữa. Diệp Tuyền tức giận rời xe. Vậy chuyện của cô cũng không cần Lý Trạch Nam quan tâm. Diệp Tuyền đoán là giữa Lý Trạch Nam và Ngô Khải chắc chắn đã xảy ra chuyện gì đó. Thiên Vũ cho cô biết khi Lý Trạch Nam mới đến Áo Khả, anh đã giúp Châu Phong gánh vạ và nguyên nhân chính của sự việc này là do Ngô Khải. Từ thời điểm đó họ đã trở thành kẻ thù của nhau. Diệp Tuyền đã mua bánh bao ngon nhất ở Thượng Hải để tặng cho Ngô Khải.
Muốn thử cầu xin một lần nữa cho Lý Trạch Nam, cô đã tìm hiểu thông tin và nịnh bợ mọi cách. Cuối cùng đã trình hợp đồng của Triết Nhã Hiên, Ngô Khải thì hứa sẽ xem xét lại. Lý Trạch Nam cũng không muốn từ bỏ, anh đã mời Ngô Khải ra để thảo luận hợp đồng. Điều bất ngờ là Ngô Khải đã đồng ý thảo luận thêm, nhưng anh không biết rằng Diệp Tuyền đã giúp anh, mọi người đều có thể thay đổi. Mối quan hệ giữa Lý Trạch Nam và Ngô Khải từ kẻ thù trở thành bạn bè cũng có những thay đổi tinh tế. Mẹ Diệp sắp về, Lý Trạch Nam đã đặc biệt đến tiễn cô. Mẹ Diệp tự mình lên xe taxi và nhờ Lý Trạch Nam chăm sóc Diệp Tuyền thêm. Trong lòng Diệp Tuyền còn giận dỗi, sau khi mẹ Diệp đi cô đã quay đi mà không để ý gì đến Lý Trạch Nam. Lý Trạch Nam chỉ có thể chạy theo và xin lỗi cô, hứa sẽ lắng nghe ý kiến của cô với một tâm trạng khiêm tốn. Rõ ràng Diệp Tuyền rất hài lòng, sau cùng Lý Trạch Nam là bạn trai của cô mà. Khi Lý Trạch Nam ngay từ bạn trai, ánh sáng lóe lên trong mắt anh. Diệp Tuyền cuối cùng đã bày tỏ thái độ của mình. Sau khi xác nhận mối quan hệ, Diệp Tuyền và Lý Trạch Nam trở nên rất gắn bó và ngọt ngào. Môi giới sẽ đưa người đến xem nhà vào ngày mai. Diệp Tuyền lo lắng việc thuê nhà sẽ tốn kém nên đã đề nghị Lý Trạch Nam bán đi căn nhà và ở với cô. Rốt cuộc căn nhà này vốn dĩ đã thuộc về anh. Ngày hôm sau, Diệp Tuyền giống hệt như một môi giới giới thiệu nhà cho khách thuê, đối tác cũng là một cặp đôi trẻ. Khi Diệp Tuyền nói như vậy, họ rất thích thú. Sau khi xem xong nhà, không chỉ giải quyết xong vấn đề nhà, Diệp Tuyền còn nhận được một tấm danh thiếp từ môi giới mời cô gia nhập. Lý Trạch Nam cũng tự mình đi phát tờ rơi. Khi Diệp Tuyền đi ngang qua và nhảy lên lưng anh, Lý Trạch Nam phản xạ bắt và ném cô xuống, khiến Diệp Tuyền giả vờ giận dỗi một thời gian dài. Hà Vũ Thừa đã mời Hồ Nhã Ni giúp phân phát biểu mẫu khảo sát và dùng việc miễn phí tiền thuê nhà trong 1 năm để xin cô đi cùng anh đến một nơi. Lý Trạch Nam dự định điều chỉnh kế hoạch dựa vào phản hồi từ thị trường. Diệp Tuyền cũng rất chăm chỉ, vị trí của họ đổi chỗ và Diệp Tuyền bắt đầu thích diễn xuất. Một môi giới gọi điện nói rằng ngôi nhà đã được bán và Lý Trạch Nam phải dọn nhà hôm nay. Hà Vũ Thừa muốn Hồ Nhã Ni đi cùng anh tham dự buổi họp lớp. Mặc dù là thế hệ tháo dỡ thứ hai nhưng Hà Vũ Thừa vẫn mặc đơn giản như mọi khi, tôn vinh cảm giác thành tựu từ chính sự cố gắng của mình. Không chỉ vậy, bộ quần áo Hà Vũ Thừa chuẩn bị cho Hồ Nhã Ni cũng rất giản dị, nhưng cuối cùng đó là 1 năm tiền thuê nhà nên Hồ Nhã Ni chỉ có thể đồng ý. Buổi họp lớp là nơi mọi người so sánh lẫn nhau. Hà Vũ Thừa từng là người có triển vọng nhất trong lớp, nhưng trong mắt họ anh lại là người gặp nhiều khó khăn nhất. Hà Vũ Thừa đang cố gắng xây dựng hình ảnh của mình như một người bình thường và cũng đã tạo ra một bí danh mới cho Hồ Nhã Ni là quản lý của Triết Nhã Hiên. Nhưng Hồ Nhã Ni vô tình gặp phải khách hàng của mình, nhân viên kinh doanh rượu là Trương Kiều. Khi Trương Kiều nhìn thấy Hồ Nhã Ni, anh ta giật mình đứng dậy và Hồ Nhã Ni nhanh chóng ngăn anh ta nói gì. Trương Kiều chỉ có thể xin lỗi riêng và không ngờ đã khiến bạn gái của mình ghen tức. Để xúc phạm Hồ Nhã Ni, cô ấy thậm chí còn tặng túi xách của mình cho Hồ Nhã Ni. Trương Kiều nhanh chóng kéo bạn gái mình ra khỏi đó. Diệp Tuyền giúp Lý Trạch Nam dọn đồ, họ đã chuyển khỏi căn hộ này. Đó là căn hộ đầu tiên anh mua khi đến Thượng Hải. Cả hai đều mong muốn mua lại nó khi họ có đủ tiền sau này. Từ đó Lý Trạch Nam và Diệp Tuyền bắt đầu cuộc sống chung hạnh phúc và ngọt ngào. Thời gian dần trôi qua và trở nên khá muộn. Trong lòng Diệp Tuyền đã tưởng tượng lại cảnh tiếp theo nhiều lần. Lo sợ rằng cô ăn cái gì đó có mùi lạ nên lại chạy đi đánh răng một lần nữa. Lý Trạch Nam cũng lặng lẽ đi cùng và cũng đánh răng thêm một lần nữa. Trước chiếc giường duy nhất trong phòng, Diệp Tuyền đề xuất để Lý Trạch Nam ngủ trên ghế sofa, nhưng Lý Trạch Nam tự tin bước lên giường, không có ý định ngủ trên ghế sofa. Hai người nằm trên cùng một chiếc giường một cách không tự nhiên. Cuối cùng khi phòng tối đi, Lý Trạch Nam hôn Diệp Tuyền. Tuy nhiên Diệp Tuyền vẫn cảm thấy rất lo lắng và đã vô tình đá anh khỏi giường. Sáng hôm sau, Lý Trạch Nam chuẩn bị một bữa sáng tiện lợi. Ngô Khải muốn tổ chức một cuộc họp sớm, Diệp Tuyền phải mang bữa sáng đến công ty để chuẩn bị. Sau khi từ biệt cô một cách lưu luyến, Lý Trạch Nam mới để cô đi. Ngô Khải nói liên tục không dứt, Diệp Tuyền không thể chịu nổi nên đã nhắn tin than phiền cho Lý Trạch Nam. Cô không ngờ điện thoại và máy tính của cô đã được kết nối và một cách vô ý đã chiếu lên màn hình lớn, thực sự tạo ra một tình huống xấu hổ. Trước những lời trêu chọc từ tin nhắn của Lý Trạch Nam, Ngô Khải đã trả lời một cách ngay thẳng trên ô nhập liệu. Diệp Tuyền không ngừng xin lỗi ở bên cạnh, nhưng không ngờ vì bị chảy máu cam nên cô lại một lần nữa rơi vào tình huống xấu hổ. Hôm nay Lý Trạch Nam muốn mọi người tiếp tục phát biểu mẫu khảo sát, vì anh ấy đã tham gia với vốn từ Quốc Nhân, đã trả tiền thưởng mà mọi người nợ từ trước, khiến mọi người phấn chấn như được tiêm năng lượng. Ngô Khải đã cho Diệp Tuyền xem kịch bản của một bộ phim mới của Đậu Vỏ Trà Sữa và đẩy cô gọi điện thoại cho Lý Trạch Nam để họ hoàn thành kế hoạch càng sớm càng tốt. Sau khi tiền thưởng được trả, Quách Thiên Lỗi cũng có đủ tiền đặt cọc. Trong khi Diệp Tuyền vẫn đang làm thêm giờ, Lý Trạch Nam đã đến thăm cô và tạo ra một bất ngờ. Sau khi hoàn thành kịch bản hợp tác, Ngô Khải đã cho Diệp Tuyền nghỉ 1 ngày và Diệp Tuyền vui vẻ chạy đến tìm Lý Trạch Nam. Lý Trạch Nam đứng ven đường phát tờ rơi đã cướp mất sự quan tâm của dàn nhạc đường phố, gây ra một mâu thuẫn. Diệp Tuyền thấy vậy với lòng muốn bảo vệ chồng mình đã chạy lên và đứng trước Lý Trạch Nam để bảo vệ anh ấy. Kết quả là cô đã bị người qua đường nhận diện là người nổi tiếng trên mạng. Diệp Tuyền đã sử dụng sự nổi tiếng của mình để kêu gọi mọi người giúp đỡ điền vào bảng điều tra. Còn Lý Trạch Nam đứng bên cạnh giống như một người hỗ trợ, giống như Đường Tăng lạc vào hang động của nữ tiên. Tối nay có mưa sao băng, Diệp Tuyền và Lý Trạch Nam dự định sẽ về nhà sớm để xem mưa sao băng, nhưng không ngờ Ngô Khải lại gọi điện yêu cầu họ phải nộp kế hoạch trước 5 giờ chiều. ID 88 đã chuyển vào trạng thái chiến đấu và Diệp Tuyền đã sử dụng mọi cách để giúp họ trì hoãn thời gian và cuối cùng đã có kế hoạch trước cuộc họp. Sau một thời gian dài chờ đợi, kế hoạch quảng cáo của Triết Nhã Hiên cuối cùng đã được chọn là ID 88. Mọi người đã hẹn rằng họ sẽ tụ tập lại vào một ngày khác để ăn mừng. Bởi vì tối nay có mưa sao băng và mọi người đều có kế hoạch, Diệp Tuyền và Lý Trạch Nam đang chờ đợi mưa sao băng trên mái nhà.
Diệp Tuyền trêu chọc anh vì chỉ mới 23 tuổi và gọi anh là người già. Lý Trạch Nam thì đuổi theo cô khắp mái nhà. Hà Vũ Thừa đã tổ chức một sinh nhật đáng nhớ cho Hồ Nhã Ni. Mặc dù ngay cả nhân vật chính cũng đã quên rằng hôm nay là sinh nhật của mình. Nhìn thấy mưa sao băng, Diệp Tuyền và Lý Trạch Nam cùng nhau nhắm mắt và ước nguyện. Họ đã có một đêm rất ngọt ngào bên nhau. Khi Lý Trạch Nam đi tắm, Nghiêm Lena gọi điện thoại nói rằng cô muốn báo cáo công việc. Diệp Tuyền nói rằng anh ấy đang tắm và radar 8 của Nghiêm Lena ngay lập tức được kích hoạt. Không ngờ đây lại là cược mà Nghiêm Lena đã đặt cùng mọi người. Khi Lý Trạch Nam nghe thấy anh ta đã yêu cầu tất cả mọi người tăng ca, Diệp Tuyền nũng nịu nói rằng cô không thể gặp mọi người nữa. Lý Trạch Nam dịu dàng hôn Diệp Tuyền. Diệp Tuyền ở trong văn phòng của Ngô Khải trong 1 tháng. Cuối cùng Ngô Khải không kiên nhẫn được nữa mà yêu cầu cô dọn dẹp và sắp xếp một chỗ ngồi mới cho cô. Diệp Tuyền hứng thú đến mức suýt hét lên. Tuy nhiên các đồng nghiệp đều trở nên rất bận rộn và luôn tránh né khi Diệp Tuyền cần giúp đỡ. Khi cảm thấy bế tắc, Đỗ Tiểu Vân đã giúp đỡ Diệp Tuyền, nhưng Diệp Tuyền cũng nhận ra cô chính là người đã lấy đi nguyên liệu gốc trước đó. Đỗ Tiểu Vân cảm thấy xấu hổ và xin lỗi cô là Trương Bắc Văn đã yêu cầu cô làm như vậy. Mặc dù biết điều đó không đúng nhưng lúc đó cô chỉ là một thực tập sinh nên không có cách nào khác. Diệp Tuyền cũng không nói gì thêm, dù sao mọi chuyện cũng đã qua, cô không định điều tra. Khi Lý Trạch Nam đợi Diệp Tuyền tan ca, anh vẫn đang xem kế hoạch. Anh dự định biến cửa hàng thứ hai của Triết Nhã Hiên thành một phong cách hoàn toàn khác với cửa hàng đầu tiên. Có một ví dụ về việc chuyển đổi từ một hiệu thuốc thành nhà hàng rất ấn tượng. Vì vậy anh hy vọng Diệp Tuyền có thể giúp tìm kiếm thông tin từ thư viện tài liệu của Áo Khả. Ngô Khải đặt yêu cầu rất cao đối với nhân viên dưới quyền mình cũng như đối với Đỗ Tiểu Vân. Diệp Tuyền đã thể hiện sự quan tâm một cách thân thiện. Đỗ Tiểu Vân giúp cô tìm kế hoạch cho Nhân Tâm Đường. Sau khi tìm thấy cô ngay lập tức gửi tin nhắn cho Lý Trạch Nam. Nhưng người thiết kế cho kế hoạch này có một chút bất ngờ, đó là Từ Quốc Nhân. Lý Trạch Nam và Diệp Tuyền có vẻ như coi thường Từ Quốc Nhân, và Từ Quốc Nhân cũng không phủ nhận. Anh đã kể về tình hình lúc đó. Hân Hà vừa tốt nghiệp đại học và bắt đầu thực tập tại Áo Khả. Giám đốc bộ phận thiết kế luôn gây khó dễ cho bộ phận tiếp thị. Hân Hạ không có nhiều ý đồ khi cô đứng lên bảo vệ họ và làm mất lòng người xếp hàng đầu, cô bị đồng nghiệp cô lập. Từ Quốc Nhân và Hân Hạ tự nhiên trở nên thân thiết. Tuy nhiên lúc đó Áo Khả rất cảm thấy không thoải mái với mối quan hệ tình cảm trong văn phòng. Giám đốc dự định từ chức Hân Hạ, nhưng Từ Quốc Nhân không muốn cô bị ức chế, vì vậy cả hai đã rời bỏ Áo Khả và thành lập ID 88. Từ Quốc Nhân đưa ra một ý tưởng táo bạo muốn biến cửa hàng thứ hai của Triết Nhã Hiên thành thương hiệu đồ uống, và Lý Trạch Nam cũng đồng tình với ý tưởng này. Diệp Tuyền nhìn Lý Trạch Nam làm việc một cách chăm chỉ và mê đắm. Cô quay đầu lại muốn ghép đôi Quách Thiên Lỗi và Nghiêm Lena. Thái độ của hai người đã thay đổi so với trước, rất là kỳ lạ. Lý Trạch Nam thổ lộ rằng thực sự anh sống rất hạnh phúc, được làm việc cùng mọi người yêu nhân viên, yêu vợ và gia đình. Người như vậy đáng được Lý Trạch Nam tin tưởng. Thời gian làm việc tại ID 88 cũng là thời gian Diệp Tuyền mới đến Thượng Hải và cảm thấy hạnh phúc nhất. Trải qua bao nhiêu chuyện, Diệp Tuyền đã bắt đầu hiểu mọi lựa chọn của Lý Trạch Nam. Lý Trạch Nam hỏi cô có bao giờ nghĩ về tương lai sẽ như thế nào không? Diệp Tuyền trả lời một cách nghiêm túc rằng cô muốn ở bên người mình yêu, cùng nhau nỗ lực vì một mục tiêu chung. Lý Trạch Nam muốn trong vòng 3 năm làm cho tên tuổi của ID 88 được biết đến rộng rãi và sau đó mời Diệp Tuyền quay lại. Diệp Tuyền và Lý Trạch Nam đang dự định nghỉ ngơi khi đột nhiên có tiếng đập cửa mạnh. Người đập cửa vẻ như say xỉn. Hồ Nhã Ni say mê và đi vào làm một cơn giận rồi e thẹn nói Hà Vũ Thừa đã hôn cô. Nhưng sau khi hôn đã qua 16 tiếng rưỡi mà không có bất kỳ liên lạc nào. Diệp Tuyền và Lý Trạch Nam giả vờ ngạc nhiên như thể họ nghe thấy tin sốc, nhanh chóng đồng ý sẽ giúp cô tìm Hà Vũ Thừa để lấy lời giải thích. Lý Trạch Nam hẹn Hà Vũ Thừa ra ngoài chơi bóng và đột ngột hỏi về Hồ Nhã Ni. Hà Vũ Thừa phản xạ điều kiện muốn bỏ chạy. Hồ Nhã Ni coi anh như em trai, như một đứa trẻ. Hà Vũ Thừa cũng không chắc chắn liệu cô có thích mình hay không. Thực ra lần trước hôn cô chỉ là muốn chọc tức cô một chút, không ngờ Hồ Nhã Ni lại giận dữ đến mức chạy đi. Hà Vũ Thừa nghĩ rằng mình đã không còn cơ hội nữa. Lý Trạch Nam nói với Hà Vũ Thừa nên kết thúc mối quan hệ này. Nếu anh không thể làm được điều đó thì anh thực sự chỉ là một đứa em trai. Khi thấy cả hai công bố mối quan hệ của mình, Diệp Tuyền và Lý Trạch Nam liền hào hứng gọi video, nhưng Hồ Nhã Ni bận rộn với cuộc hẹn nên không để ý. Nghe nói Diệp Tuyền gần đây đang tìm thầy Đào. Lý Trạch Nam nói rằng cô ấy có tính cách kỳ cục và rất ít người có thể liên hệ được với cô ấy. Việc hoàn thành nhiệm vụ này khó khăn quá, nhưng Diệp Tuyền chưa từ bỏ. Cô đã tìm hiểu về thầy Đào từ nhiều nguồn, biết rằng cô ấy là người kỳ cục. Mọi thứ đều giữ phong cách của thập niên 80, nhưng Diệp Tuyền vẫn xác định được nơi ở của thầy Đào thông qua vài bài viết trên Weibo của cô. Tuy nhiên không ai biết thầy Đào trông như thế nào. Diệp Tuyền tình cờ thấy Weibo của Đỗ Tiểu Vân và trở nên hơi kỳ lạ. Vì vậy cô nhờ Hồ Nhã Ni giúp đỡ. Sau giờ làm việc, Diệp Tuyền chạy đến ID 88 để đón Lý Trạch Nam và thấy bộ vest của Thiên Vũ mà cảm thấy quen mắt. Diệp Tuyền phát hiện ra rằng mối quan hệ giữa Đỗ Tiểu Vân, Thiên Vũ và Lý Trạch Nam có vẻ không bình thường. Lý Trạch Nam liên tục gửi ánh mắt cho Thiên Vũ. Diệp Tuyền hơi cười và lấy ra bức ảnh trên Weibo của Đỗ Tiểu Vân khi cô tự chụp. Bộ vest của Thiên Vũ cũng vô tình xuất hiện trong ảnh. Lý Trạch Nam chỉ có thể thừa nhận anh đã yêu cầu Thiên Vũ điều tra Đỗ Tiểu Vân, vì nghi ngờ cô ấy chính là người chụp lén và tố cáo trước đây. Những ngày này Thiên Vũ đưa đón Đỗ Tiểu Vân mỗi ngày, xác định rằng nơi cô ấy sống chính là địa chỉ IP đã gửi email trước đây. Diệp Tuyền hơi tức giận nghĩ rằng Lý Trạch Nam không nói với cô vì anh nghĩ cô không có khả năng ứng phó. Thực ra Diệp Tuyền cũng nghi ngờ Đỗ Tiểu Vân vì khi trước đây giúp Triết Nhã Hiên lập kế hoạch, cô đã gặp phải việc bị tấn công trên mạng và có một tài khoản đã gây ấn tượng mạnh mẽ lên cô. Tài khoản này chính là của Đỗ Tiểu Vân.
Do đó Diệp Tuyền quyết định tiếp tục cho Thiên Vũ giả vờ để điều tra Đỗ Tiểu Vân. Trở về nhà, Lý Trạch Nam liên tục làm nũng và mèo mỡ xin lỗi. Thực ra Diệp Tuyền không tức giận nên cô đã chụp ảnh xấu của anh và hai người vẫn là một cặp đôi ngọt ngào. Diệp Tuyền nói với Đỗ Tiểu Vân rằng cô đã liên hệ được với thầy Đào, nói rằng cô đã liên hệ với Thiên Vũ và anh đã cho cô biết địa chỉ. Diệp Tuyền còn cố ý nói với Đỗ Tiểu Vân rằng cô cần giữ bí mật. Ngay sau đó Thiên Vũ đã nhận cuộc gọi từ Đỗ Tiểu Vân. Cô ấy nói muốn nhờ anh giúp đỡ hẹn thầy Đào trước và đẩy Diệp Tuyền ra. Cuộc gọi giữa Thiên Vũ và Đỗ Tiểu Vân đã được ghi lại toàn bộ. Diệp Tuyền yêu cầu anh làm theo lời Đỗ Tiểu Vân nói. Hai người đã tìm Nghiêm Lena giả vờ làm thầy Đào để gặp Đỗ Tiểu Vân. Đỗ Tiểu Vân đã mời thầy Đào trước Diệp Tuyền và còn cố ý tiết lộ rằng các đánh giá tiêu cực về Triết Nhã Hiên đều là tấn công từ quân nước, tự cho mình đã ký hợp đồng với thầy Đào. Đỗ Tiểu Vân ngày hôm sau đi làm đã không nói chuyện với Diệp Tuyền nữa. Diệp Tuyền giả vờ như cô đã đợi thầy Đào rất lâu ngày hôm qua. Cô còn hy vọng Đỗ Tiểu Vân sẽ biết mình đã sai và xin lỗi, nhưng Đỗ Tiểu Vân vẫn quyết tâm vào văn phòng của Ngô Khải. Đây là hợp đồng cô đã ký đại diện cho bộ phận tiếp thị, không liên quan gì đến Diệp Tuyền nữa. Chỉ khi rời khỏi văn phòng của Ngô Khải, Đỗ Tiểu Vân mới nhận ra rằng Diệp Tuyền đã biết từ lâu, nhưng Diệp Tuyền đã cho cô nhiều cơ hội, nếu cô nhận ra sớm mọi chuyện cũng không đến nỗi này. Thái độ của Đỗ Tiểu Vân cũng rất rõ ràng, chỉ có một vị trí trợ lý cho Ngô Khải, cô làm như vậy chỉ vì bản thân mình. Và giờ đây sau khi thất bại cô chỉ có thể rời bỏ. Ngô Khải đã điều tra về vấn đề của Lý Trạch Nam trước đây và kết luận cuối cùng là có người đã cố ý phỉ báng anh và đã xin lỗi Lý Trạch Nam. Sau khi mọi chuyện kết thúc, Lý Trạch Nam đến đón Diệp Tuyền tan làm, muốn dẫn cô đi ăn tối cùng với thầy Đào. Diệp Tuyền phấn khích ôm chặt bạn trai mình. Diệp Tuyền chuẩn bị xong bữa ăn đợi Lý Trạch Nam về nhà nhưng lại nhận được tin anh làm thêm giờ. Ngày hôm sau khi thức dậy, Diệp Tuyền phát hiện ra Lý Trạch Nam đang ngủ trên ghế sofa. Vì anh về nhà muộn và sợ đánh thức cô, Lý Trạch Nam ăn sáng một cách tham lam. Diệp Tuyền trêu anh rằng anh có trái tim rất lớn. Lý Trạch Nam quả quyết nói anh cao lớn, nếu trời sụp đổ anh cũng có thể chống đỡ. Quách Thiên Lỗi, Nghiêm Lena và Hà Vũ Thừa đều xin nghỉ. Thiên Vũ nghĩ rằng họ muốn chuyển đến một công ty khác. Anh còn nói rằng sáng sớm khi anh đến công ty anh đã thấy Từ Quốc Nhân với đôi mắt đỏ hoe do liên tục nhận điện thoại, và anh ta còn nói rằng muốn xin lỗi trực tiếp. Lần này họ có lẽ thực sự gặp nhiều rủi ro hơn là may mắn. Nhưng Lý Trạch Nam tin rằng mọi người sẽ không rời bỏ ID 88. Và sau khi nhận được tin nhắn từ Diệp Tuyền, anh cũng đã xin nghỉ. Hai người đã tìm đến nơi ở của Vương Công muốn thương lượng với anh ấy, nhưng Vương Công chỉ đòi tiền không nói gì khác. Khi rời đi, Lý Trạch Nam nhận ra biểu trưng của Nhã Cát, rõ ràng sự việc này có liên quan đến Nhã Cát. Hà Vũ Thừa và Hồ Nhã Ni đã đi điều tra Nhã Cát, trong khi Quách Thiên Lỗi đã bán căn nhà mới mua của mình muốn giúp đỡ ID 88 trong lúc này. Nghiêm Lena đến ngăn cản Quách Thiên Lỗi, căn nhà của anh ta không có giá trị gì. Vì vậy Nghiêm Lena muốn bán nhà của mình. Về vấn đề ở đâu sau khi bán, Nghiêm Lena một cách kiêu hãnh ôm cổ Quách Thiên Lỗi và nói ở nhà anh chứ ở đâu. Từ Quốc Nhân đã cố gắng tìm mọi quan hệ để cứu ID 88, nhưng một khi đã vào danh sách đen của U Khả đó gần như là bản án tử hình. Thật không may trong lúc này Hân Hạ lại gặp tai nạn. Hân Hạ vô tình trượt ngã ở nhà, may mắn là con cô không sao, nhưng Từ Quốc Nhân vẫn vội vã đến bệnh viện, mồ hôi đổ ướt đẫm. Hân Hạ vẫn lo lắng về công ty và an ủi Từ Quốc Nhân rằng không có chuyện gì lớn, nếu họ không thể vượt qua khó khăn này thì hãy đóng cửa công ty, họ vẫn cần trả nợ và sống sót. Hà Vũ Thừa và Hồ Nhã Ni nghe thấy vợ của ông Vương và tổng của họ gặp mặt tại Nhã Cát. Thực sự chính là tổng của họ đã yêu cầu cặp vợ chồng này làm như vậy. Từ Quốc Nhân đã thử rất nhiều cách nhưng đều không hiệu quả. Anh đã quyết định đóng cửa ID 88 và trở lại nơi mọi ước mơ bắt đầu. Khi ID 88 mới mở, Từ Quốc Nhân và Hân Hạ đã mơ mộng về tương lai với trái tim đầy hứng thú. Quách Thiên Lỗi, Nghiêm Lena, Hà Vũ Thừa, Diệp Tuyền cũng như Lý Trạch Nam và Thiên Vũ tất cả đều gia nhập ID 88. Những hình ảnh này vẫn còn sống động trong trí nhớ của mọi người. Khi Từ Quốc Nhân mở lại cửa ID 88, mọi người đều đang chờ anh ở đó. Từ Quốc Nhân khóc đến nức nở và Diệp Tuyền cũng không cầm lại được nước mắt. ID 88 đã tạo nên tất cả mọi người và họ chắc chắn không muốn thấy nó kết thúc. Hà Vũ Thừa chủ động đề xuất muốn đầu tư vào Triết Nhã Hiên, còn Hồ Nhã Ni một cách kiêu căng bày tỏ muốn suy nghĩ một chút, bởi vì cô lo rằng anh sẽ không còn tiền mua nhẫn kim cương cho cô nữa. Áo Khả đã loại bỏ ID 88 khỏi danh sách đen và cuối cùng sóng gió này cũng đã kết thúc. Từ Quốc Nhân và mọi người cùng tổ chức tiệc mừng. Anh đã trả tiền lại cho tất cả mọi người và công bố rằng muốn chia sẻ cổ phần cho mọi người. Lý Trạch Nam muốn mời Diệp Tuyền trở lại và trở thành giám đốc tiếp thị cho ID 88. Điều này cũng phù hợp với suy nghĩ của Từ Quốc Nhân, nhưng Ngô Khải cũng muốn Diệp Tuyền chuyển lên vị trí phó giám đốc một cách nhanh chóng. Thậm chí trước thời hạn, điều kiện là Diệp Tuyền cần phải cùng Ngô Khải làm việc tại chi nhánh Bắc Kinh trong 1 năm. Mặc dù anh không ép buộc nhưng đây thực sự là một cơ hội rất quý giá. Trước khi Lý Trạch Nam kịp nói với Diệp Tuyền, cô ấy đã nói với anh về quyết định của mình trước. Khi nghe nói Diệp Tuyền sẽ đi làm việc ở Bắc Kinh trong 1 năm, ánh mắt của Lý Trạch Nam trở nên mơ hồ. Anh còn khuyến khích cô nên đi, vì đối với Diệp Tuyền đây thực sự là một cơ hội vô cùng quý giá. Diệp Tuyền mong muốn Lý Trạch Nam sẽ giữ cô lại. Nếu anh không muốn cô đi, cô chắc chắn sẽ ở lại. Nhưng Lý Trạch Nam đã xem xét từ góc độ của Diệp Tuyền, vì tương lai của cô nên đi dù chỉ là 1 năm. Rất nhanh quyết định của Lý Trạch Nam đã bị mọi người chỉ trích. Cuối cùng giữa sự hoang mang, Lý Trạch Nam đề xuất chia tay với Diệp Tuyền. Diệp Tuyền tức giận chạy về nhà và khóa cửa lại. Lý Trạch Nam nhanh chóng theo đuổi và giải thích rằng mình chỉ vừa lỡ lời trước đó. Anh muốn mỗi ngày đều ở bên Diệp Tuyền, mỗi sáng thức dậy đều muốn thấy cô là người cuối cùng trước khi đi ngủ. Nhưng làm như vậy thì quá ích kỷ so với việc giữ Diệp Tuyền ở bên mình.
Lý Trạch Nam muốn cô trở thành một người tốt hơn vì anh yêu Diệp Tuyền. Sau khi giải quyết hiểu lầm, Diệp Tuyền đã đến Bắc Kinh như Lý Trạch Nam đã nói. Để trở thành một bản thân tốt hơn, Lý Trạch Nam tự mình chuẩn bị một bữa tiệc. Mọi người đều tỏ ra tức giận và theo dõi anh muốn bắt tình nhân ngoại tình vì Diệp Tuyền. Lý Trạch Nam đến một nhà hàng và có những hành động thân mật với người khác. Nghiêm Lena, Quách Thiên Lỗi và Hà Vũ Thừa tỏ ra tức giận và muốn trừng phạt anh. Nhưng hóa ra mọi người đã hiểu lầm, Lý Trạch Nam chỉ đăng video call với Diệp Tuyền. Thông tin về việc Hân Hạ đã sinh em bé cũng được thông báo. Mọi người đứng ngoài phòng sinh đợi tin tức và cuối cùng biết rằng Hân Hạ và con gái cô đều an toàn. Diệp Tuyền, người đang làm việc ở Bắc Kinh, cũng rất thuận lợi. Nhưng sau khi suy nghĩ kỹ lưỡng, cô đã nộp đơn từ chức và quyết định trở về ID88 để sống và theo đuổi ước mơ cùng người mình yêu nhất. Ngô Khải thấy Diệp Tuyền quyết đoán như vậy nên cũng không cố gắng giữ lại, nhưng cánh cửa của Áo Khả sẽ luôn mở rộng cho cô. ID88 nhận được một khoản đầu tư 30 triệu. Như Lý Trạch Nam lại nhăn nhó nhìn vào điện thoại nói rằng anh không thể liên hệ được với Diệp Tuyền. Mọi người đều có vẻ biết sự thật và đã dụ Lý Trạch Nam giúp phỏng vấn một số ứng viên mới sắp tới. Diệp Tuyền với hành lý của mình trở lại ID88 nơi cô bắt đầu mơ ước của mình. Khi vào ID88, mọi người hứng thú bảo Diệp Tuyền lên lầu, đều muốn thấy sự ngạc nhiên trên khuôn mặt của Lý Trạch Nam. Nhưng Lý Trạch Nam không hề tỏ ra ngạc nhiên, thậm chí còn tức giận trách móc Diệp Tuyền vì không nghe điện thoại và gọi cô là trẻ con. Diệp Tuyền khóc lóc và chạy xuống lầu. Cô đã chuẩn bị bất ngờ này từ lâu và không ngờ lại trở thành như vậy. Lý Trạch Nam lại cười, thực ra anh cũng đã chuẩn bị một bất ngờ. Nhận chiếc nhẫn kim cương mà Hà Vũ Thừa ném tới, Lý Trạch Nam đầu gối một chân cầu hôn Diệp Tuyền. Từ Quốc Nhân, Hân Hạ, Hà Vũ Thừa, Hồ Nhã Ni, Quách Thiên Lỗi và Nghiêm Lena đồng lòng chúc mừng. Hóa ra dưới sự đe dọa của Lý Trạch Nam, họ đã tiết lộ bất ngờ của Diệp Tuyền cho anh. Diệp Tuyền bị bất ngờ bởi sự xoay chuyển đột ngột này và cười trong nước mắt, nói em đồng ý và ôm chặt Lý Trạch Nam trong tiếng vui mừng của mọi người. Diệp Tuyền mua lại căn nhà bên cạnh và từ đó cô chính là chủ đầu tư của Lý Trạch Nam suốt đời. Bộ phim tới đây cũng đã kết thúc. Cảm ơn các bạn đã cùng mình theo dõi xuyên suốt bộ phim. Mọi đóng góp về phim mọi người hãy để dưới bình luận để team mình cải thiện dần ạ. Hẹn gặp lại các bạn ở các bộ sau. Giờ thì xin chào và hẹn gặp lại, bye bye. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.